tắc sống còn cùng kẻ dị thường dưới tầng hầm. Quy tắc số 7. Kẻ đột nhập sẽ không di chuyển miễn là bạn có khách trong nhà. Những vị khách thực sự muốn ở đó. Giá treo áo khoác. Anh đang ở đâu? Mitch hỏi, giọng cậu ấy cứ như thể đã không ngủ trong suốt nhiều ngày liền. Tôi đang ở nhà, tôi nói, lục lọi qua một hộp dụng cụ. Điện thoại của tôi vẫn đang bật loa ngoài nằm trên sàn gara xe. Anh không nghe thấy cuộc gọi của tôi sao? Tôi xin lỗi, ở đây mất sóng mà. Nghe này, Brandon, cậu ta hắng giọng. Tôi cần anh thành thật 100% nhé. Anh có nói chuyện với bố về hàng xóm không? Có. Một sự im lặng kéo dài đầy mệt mỏi bao trùm, và rồi... Beep. Mitch kết thúc cuộc gọi. Tôi lắc đầu quay lại tìm kiếm dụng cụ. Hiện tại tôi không có thời gian để lo lắng về Mitch. Trước hết tôi cần phải chặn cửa hầm lại. Sau đó tôi sẽ gọi cho tất cả mọi người trong danh bạ của mình, mời họ vào phòng dành cho khách. Tất nhiên là phải miễn phí tiền thuê rồi. Lục lọi qua mớ dụng cụ lộn xộn, tay tôi cuối cùng cũng nắm được một cái cán gỗ quen thuộc, trơn láng. Từ trong hộp, tôi rút ra một cái búa. Trúng phóc. Dựa trên một cây nạng, tôi đứng trước cửa hầm, đóng đinh từng cái một vào các mảnh gỗ và bất cứ thứ gì tôi có thể tìm thấy. Không giống như Paul, tôi không có kiến thức hay nguyên vật liệu để xây dựng một cánh cửa hầm để sinh tồn trong những ngày tận thế. Vì vậy, hàng phòng thủ chống zombie tạm thời này, ít nhất là cho đến bây giờ, có lẽ đủ khả năng để chống chọi với những thứ kia. Tốc độ đóng đinh của tôi càng lúc càng nhanh. Một lần nữa, tôi lại rơi vào trạng thái bình tĩnh đến kỳ lạ. Một sự bình yên, cứ như tôi đang tập để cho sự thiền định lấp đầy từng hơi thở và rồi... Bốp! Tôi trượt tay. Cây búa đập mạnh vào ngón trỏ của tôi và cơn đau nhức nhối bỗng xâm chiếm toàn bộ cánh tay. Thầm chửi thề, tôi nắm chặt tay mình. Cây búa rơi xuống và đập mạnh vào sàn gỗ. Mình thật đúng là một tên ngu si đần độn. Suy nghĩ này dần trở thành một cơn thịnh nộ, tôi tự chửi rủa bản thân. Vài giây trôi qua, cơn đau giảm dần. Lý trí của tôi trông có vẻ rõ ràng hơn. Tôi hít 3 hơi thật sâu và ngồi xuống để nhặt cây búa lên. Tôi cứng đờ. Qua khe dưới của cửa, đèn dưới hầm đang sáng. Tôi thật sự không thể nhớ được mình đã tắt đèn hay chưa. Nhưng việc đèn có sáng hay không không làm tôi lo lắng, ít nhất không phải bây giờ, sau tất cả những gì tôi đã thấy. Điều làm tôi lo lắng là cái bóng đen đứng ở phía bên kia của cánh cửa. Chúng được bao quanh bởi ánh sáng cam. Đó là tiếng thở. Tuy chúng rất nhỏ, nhưng không thể làm tôi nhầm lẫn được. Khó nhọc, căng thẳng và rung lên. Đột nhiên, cánh cửa căng ra như thể có bàn tay ấn mạnh vào từ phía bên kia. Hít thở sâu, tôi nắm chặt cây búa và đứng dậy. Tôi nghiêng đầu và ép tai vào cửa, cố lắng nghe. Hắn ta đang thì thầm. Thằng ngu. Hắn ta thở hổn hển, giọng đứt quãng. Đồ ngu ngốc chết tiệt. Hơi thở nặng nhọc vẫn tiếp tục suốt thời gian đó, như thể đó là hai giọng nói riêng biệt. Hắn đang lặp lại những suy nghĩ trước đó của tôi, đến từng ý nghĩ ngẫu nhiên. Dấu vết trên sàn, đèn sáng, tắt chúng đi. Tiếng thì thầm tiếp tục. Đó có phải là tiếng thở không? Tiếng thở phải không? Nhà, giá treo áo, hầm, dấu vết trên sàn. Tôi đã phải chịu đựng cái thứ chết tiệt kia quá đủ rồi. Tôi bước lui, cố gắng để bản thân bình tĩnh lại, rồi chuẩn bị một cái đinh khác và tiếp tục đóng. Đây không phải là thật, tôi tự nhủ. Tất cả chỉ là ảo giác mà mình tự nghĩ ra thôi. Cuối cùng, tôi đâm mạnh cái đinh cuối cùng vào tấm gỗ duy nhất còn sót lại. Tôi lùi lại 4 bước và ngắm nhìn tác phẩm chắp vá của mình. Nó không đẹp, nhưng đã hoàn thành nhiệm vụ. Đôi mắt tôi vô thức liếc xuống dưới cửa. Đèn đã tắt, không còn tiếng thì thầm nào nữa. Tạ ơn Chúa. Lau mồ hôi trên trán, tôi quay lại phòng khách và ngồi phịch xuống ghế sofa. Tôi lấy điện thoại ra và mở danh bạ. Đã đến lúc tìm kiếm một vị khách sẵn lòng ở đây. 2 giờ sau, tôi liên tục quay số. Tuy nhiên, tất cả đều gặp tiếng trả lời từ hộp thư thoại. Không một lời hồi âm nào. Và mẹ cái giá treo áo khoác. Chỉ có một người thực sự trả lời, một người bạn cùng phòng của tôi từ thời đại học. Tôi rất sẵn lòng, anh ta nói, nhưng hiện tại tôi đang ở Canada. Tất nhiên rồi, có lẽ tôi sẽ phải đăng một quảng cáo trên Craigslist. Chết tiệt, tôi nhét điện thoại vào túi. Khi tôi sắp sửa từ bỏ thì bỗng có 3 tiếng gõ đến từ cửa trước. Tôi đã biết người đó là ai. Nhấc mình ra khỏi ghế sofa, tôi nắm lấy cái nạng của mình, băng qua phòng và mở cửa ra. Xin chào Brandon,
Howie đứng đó, mặc chiếc áo len đỏ, quần jeans đỏ và đeo một cái ba lô màu xanh. Trông ông ấy có vẻ ít hồn nhiên hơn mọi khi. Chào Howie, tôi nói, cố gắng hết sức để hành xử một cách bình thường nhất, mặc dù cơn ác mộng thực sự đang đứng phía sau cánh cửa hầm, chỉ cách đó vài bước chân. Howie mặc dù có những điểm lạ lùng, nhưng ông ta vẫn đem đến cho tôi một cảm giác an ủi. Chắc chắn rồi, tôi không hoàn toàn tin tưởng vào ông ta, nhưng ít ra thì ông ấy không phải là Mitch hay Paul. Mặc dù điều này có vẻ khá ngượng ngùng, nhưng tôi muốn hỏi liệu tôi có thể ở lại đây vài ngày không? Ông ấy nói, tôi có thể ngủ trên ghế sofa và trả tiền thuê hoặc làm bất cứ điều gì mà anh muốn. Nếu không được thì cũng không sao đâu. Ông ta nhún vai. Tôi liếc nhìn ra phía sau rồi nhìn lại Howie. Chắc chắn rồi. Ngay lập tức, ông ấy bước qua tôi vào phòng, vứt cái ba lô xuống sàn, ngồi xuống cái ghế sofa ở phòng khách và giơ chân lên. Cái cửa kia là sao vậy? Ông ấy hỏi, chỉ vào cửa hầm được chặn lại một cách cẩn thận. Đóng cửa lại, tôi bước về phía trước. Đó là một dự án nghệ thuật. Tôi nói dối. Dù sao thì tôi cũng sắp phải thay khung cửa rồi. Howie nói, rõ ràng không tin những gì tôi nói. Thằng nhóc nhà Carver còn làm phiền anh không đấy? Không, tôi lại nói dối lần nữa. Không có một gã đàn ông nào ở góc hầm mà. Howie vừa nói vừa cười. Tôi cố gắng nở ra một nụ cười gượng gạo. Ha ha, không có đâu. Thật tốt, Howie nói, quay trở lại TV. Remote ở đâu thế? Sự xuất hiện đột ngột của Howie có vẻ quá thuận lợi đến nỗi trông chúng không khác gì một sự trùng hợp. Chắc chắn không phải vậy rồi. Nhưng lúc này, tôi không có thời gian để suy nghĩ về điều đó. Nếu các quy tắc vẫn còn, việc ông ấy ở đây ít nhất cũng sẽ cho tôi thêm thời gian để tìm cách ngăn chặn mọi chuyện. Có lẽ tôi sẽ bán nhà, hoặc có thể tôi sẽ trả lại quyền sở hữu cho ngân hàng. Nhưng dựa vào quy tắc không có bên thứ ba, tôi nghi ngờ rằng cả hai điều đó sẽ không thể thực hiện được. Cho đến nay, chỉ có Mitch và bố cậu ấy là biết về kẻ xâm nhập. Và theo Mitch, cậu ấy không được tính là bên thứ ba vì cậu ấy đã tin vào điều đó. Nhưng còn Paul, bố cậu ta thì sao? Điều đó đang làm phiền tôi. Có thứ gì đó thiếu sót. Lời khuyên sửa đổi cuộc sống, sửa đổi vấn đề của Paul vẫn đang là thứ khiến tôi nhức nhối. Có vẻ như còn một điều gì đó khác còn kinh khủng hơn nữa, nhưng tôi không biết đó là gì. Giống như cảm giác khi bạn sắp rời khỏi nhà, mà bạn biết bạn đã để quên thứ gì đó quan trọng ở phía sau. Nó cứ như việc bạn biết chỗ ngứa nhưng bạn lại không thể gãi được. Tôi đề nghị để Howie ngủ ở phòng dành cho khách, nhưng ông ấy thích ngủ trên ghế sofa hơn. Tôi không buồn tranh luận về điều đó. Tôi chỉ muốn giữ ông ấy ở đây càng lâu càng tốt. Thậm chí tôi không muốn hỏi vì sao ông ấy cần ở lại. Điều đó cũng khá tốt, ít nhất tôi không phải ở một mình trong nhà lần này. Ngay cả với Howie. Lúc nửa đêm, Howie đã ngủ thiếp đi trong lúc ông ấy đang xem lại nửa chừng các tập phim truyền hình dài tập. Tôi tắt chúng và đi lên tầng trên. Ngày mai, tôi sẽ lập kế hoạch cho những bước tiếp theo của mình, nhưng bây giờ tôi cần phải ngủ. Tôi lăn vào giường và tắt đèn. Một tiếng động trong đêm đã đánh thức tôi. Nó nặng đến nỗi hệt như ai đó đang đấm vào tường. Tôi kiểm tra đồng hồ, hiện tại đang là 2 giờ 58 phút sáng. Tôi đứng dậy, ra khỏi giường và nhảy lò cò đến tủ áo để mặc một chiếc áo phông bẩn và một cái quần jeans. Tôi nhét con dao gấp mạ chrome của mình vào túi sau quần. Một tiếng động khác lại vọng lên từ dưới tầng, nhưng lần này nó nặng hơn lần trước. Howie sẽ nói gì về điều này đây? Tôi lấy cây nạng, cẩn thận di chuyển xuống cầu thang và nhìn vào phòng khách. Ánh sáng xanh nhạt từ chiếc TV đã tắt đang chiếu sáng mọi thứ. Howie vẫn đang ngủ say trên ghế sofa. Thịt. Lần này cửa hầm rung lên, như thể có ai đó đã đập đầu vào nó. Tôi lùi lại, đi sâu vào phòng khách hơn. Howie vẫn chìm sâu trong giấc ngủ. Ông ta vẫn đang ngủ say như chết vậy. Thịt. Tôi nhắc nhở bản thân phải thở đều, nhớ lại những quy tắc. Việc chặn cửa chắc chắn sẽ làm chậm hắn ta, nhưng chúng rất ồn ào. Đó chỉ là những gì đang xảy ra. Tôi sẽ đeo bông tai chống ồn và bật tiếng ồn trắng rồi ngủ. Quay lại phòng bếp, tôi bước qua phòng một cách im lặng nhất có thể. Điều cuối cùng tôi muốn là Howie tỉnh dậy và tôi có thể bắt đầu hỏi ông ấy nhiều hơn. Thịt. Lần này sàn nhà gỗ dưới chân tôi rung lên. Tôi đứng yên tại chỗ, ánh mắt trôi về phía Howie. Ông ấy vẫn đang ngủ, gương mặt an tĩnh, gần như là thanh thản. Tôi quay lại phòng bếp. Tôi đoán
Có lẽ Howie là người ngủ sâu nhất thế giới, hoặc ông ấy không thể nghe thấy những âm thanh đó chút nào. Bước vào phòng bếp, tôi, Brandon, một giọng nói nhỏ khẽ khàng gọi từ phía sau cánh cửa. Tôi nhìn về phía cửa hầm. Brandon, giọng nói lặp lại, sâu hơn một chút. Tôi quay lại và đối diện trực tiếp với nó. Brandon. Từ phía sau cửa hầm, giọng nói ấy dần trở nên căng thẳng và đầy thương cảm. Brandon. Giọng nói kia đang lặp đi lặp lại tên của tôi. Mỗi lần nghe có vẻ hoàn toàn khác biệt, giống như một bộ lọc âm thanh đang cố gắng tìm kiếm thông qua các âm sắc khác nhau cho đến khi nó tìm ra âm sắc nào là đúng. Con có ở trong đó không? Nó bắt đầu trở nên quen thuộc hơn. Con ổn chứ? Đột nhiên, giọng nói đó bỗng biến thành một bản sao hoàn hảo của người bố đã mất của tôi. Cái cách nhẹ nhàng gõ cửa, chúng là cách mà bố tôi thường làm sau khi Jack, người bạn thơ ấu tốt nhất và duy nhất của tôi, qua đời. Một ký ức mà cho đến giờ, tôi đã cố gắng làm tất cả mọi thứ chỉ để quên đi. Sau khi Jack qua đời, tôi chạy xe đạp về nhà, ngồi trên giường và nhìn chăm chú vào những cánh cửa tủ quần áo vinyl suốt 6 giờ liền. Mắt tôi theo dõi từng đường vân gỗ một cách cứng nhắc, lặp đi lặp lại. Toàn bộ thế giới bên ngoài tan vỡ và biến thành hư vô. Các bức tường được vẽ như vũ trụ đầy sao lấp lánh bằng một cách nào đó đang khép lại gần hơn và gần hơn. Ta sẽ ở đây nếu con cần nói chuyện, bố tôi gọi một lần nữa. Trong một giây, tôi quên rằng đó chính là kẻ đột nhập đang cố gắng mô phỏng bố tôi. Trong một lúc lâu, tôi thực sự tin rằng bố đang ở đó. Ông nhẹ nhàng gõ cửa hầm. Một sự im lặng kéo dài. Nó kéo dài trong vài phút. Trong khi tôi chỉ đứng đó, hầu như nghẹt thở, mắt dán chặt vào cửa hầm, tê liệt. Cuối cùng, phổi tôi bắt buộc phải hít một hơi. Khí oxy tràn vào não của tôi và ý thức tôi dần trở lại. Tôi nhìn xung quanh. Trên TV đang phát một quảng cáo câm lặng về một cái máy xay rau củ gì đó và Howie vẫn ngủ say. Tôi lắc nhẹ tay ra, quay lại phòng bếp, mở ngăn kéo bên cạnh tủ lạnh và lấy ra một cặp nút tai màu cam. Không có gì là thật cả, tôi tự nhủ một lần nữa, cố gắng nhớ lấy lời khuyên của Paul. Tôi đóng ngăn kéo lại. Tất cả chỉ là ảo giác của tôi mà thôi. Nhưng một lần nữa, những lời nói ấy trở nên vô nghĩa. Giống như những lời nói trống rỗng sau một tang lễ. Tôi đi qua phòng khách và dùng nạng leo lên cầu thang. Đi ngủ thôi. Brandon, tôi đang đi đến cầu thang giữa chừng thì bỗng có một giọng nói gọi tôi từ phía sau cửa hầm. Lần này là giọng của một thiếu niên, lạ lùng nhưng lại đầy quen thuộc. Chết tiệt, tôi vẫn cố gắng tiếp tục đi. Brandon. Giọng nói lặp lại, lần này có vẻ bị ám ảnh bởi nỗi sợ hãi. Hoàn toàn quen thuộc. Tôi muốn tiếp tục đi xa, tôi muốn rời đi. Nhưng đôi chân tôi lại không chịu di chuyển. Những ký ức bị lãng quên đã quay trở lại. Chúng là những ký ức về Jack. Tôi cố gắng phớt lờ và đẩy chúng đi vì điều này sẽ dễ dàng hơn việc giả vờ rằng chúng chưa từng xảy ra. Tất nhiên, sẽ dễ hơn khi tôi làm mọi cách để lờ đi nỗi sợ hãi thay vì đối mặt trực diện với nó. Và sẽ dễ hơn khi giả vờ như Jack chưa từng tồn tại. Brandon, giúp tớ. Giọng nói của Jack run lên, kinh hãi. Có cái gì đó ở dưới đây? Cậu thì thầm. Brandon. Cậu kéo tay nắm cửa và cánh cửa rung lên. Brandon. Jack rên rỉ, nỗi sợ hãi trong giọng nói của cậu lớn dần mỗi khi cậu nói. Brandon à, mở cửa ra đi, làm ơn. Cậu kéo tay nắm cửa mạnh hơn. Brandon, làm ơn, mở cửa ra. Cậu đấm vào cửa. Brandon, tớ xin lỗi, Brandon. Giọng nói của cậu lạc đi trong tiếng khóc rụt rè và trượt xuống cửa. Tiếng khóc bị nén lại. Một hình ảnh dần hiện lên trong đầu tôi. Hình ảnh của Jack. Cậu ấy mặc một chiếc áo hoodie màu xám đậm che phủ đầu, cuộn tròn lại thành một quả cầu, khóc từ đầu cầu thang cho đến cuối hầm. Yên lặng. Một tiếng hét kinh hoàng xuất hiện bất thình lình. Chúng hoang dã, không giống con người. Theo sau là chuỗi âm thanh hỗn loạn của một cơ thể bị kéo qua cầu thang, liên tục la hét và cầu xin. Cơ thể đó bị kéo xuống cầu thang, dọc hành lang, vào phòng giải trí, vùng vẫy, la hét và van xin. Ở phía trên hầm, vang lên qua một ống thông gió ở bên cạnh tai tôi có tiếng nói, tôi xin lỗi. Một giọng nói khác, không phải của Jack, không phải của bố tôi, đó là giọng nói mà tôi không hề nhận ra. Hoảng loạn và hối hận. Tôi xin lỗi Jack. Jack, tôi xin lỗi. Tôi không thể, tôi không biết. Âm thanh ghê rợn của xương bị vỡ trên bề mặt bê tông, giống như một nhánh cây gãy trong gió. Nhịp đập của sọ vào đá, lần lượt và lần lượt. Tiếng kêu rên của Jack cùng với sự cầu xin giúp đỡ trở nên khó hiểu hơn sau mỗi cú va đập. Tệ hơn nữa,
Người giết cậu ta còn liên tục xin lỗi và chân thành xin lỗi suốt thời gian đó. Tôi xin lỗi, ôi Chúa ơi, tôi xin lỗi Jack. Rồi chúng lại im lặng đột ngột. 5 giây hay 5 phút tôi không biết nữa, chỉ là im lặng thôi. Và sau đó tiếng rên rỉ nhẹ nhàng. Không phải giọng nói của Jack, không phải giọng của bố tôi, giọng của người tôi cho là kẻ đột nhập, khóc lóc, gần như rên rỉ. Ôi không, nó rên lên, tràn ngập cảm giác tội lỗi không thể tưởng tượng nổi. Ôi Chúa ơi, tôi xin lỗi, tôi rất xin lỗi. Nó rên rỉ. Sau đó tôi nghe thấy nó khuỵu gối, ngã sang một bên, có lẽ cuộn tròn thành một quả cầu và biến thành những rên rỉ thảm thiết, đau đớn không thể tưởng tượng nổi. Một nỗi đau đầy kinh hoàng. Điều này kéo dài trong vài phút cho đến khi, cuối cùng, chúng im lặng. Tiếng rên rỉ, tiếng ai đó đứng dậy. Tiếng ai đó kéo một cơ thể qua bề mặt bê tông. Sâu và sâu hơn vào hầm, yên lặng và yên lặng hơn, như thể phòng giải trí kéo dài hơn so với bình thường. Càng xa và càng xa đi cho đến khi không còn gì cả. Choáng váng và bần thần, tôi đi lên cầu thang, vào phòng ngủ của mình. Tôi đóng cửa lại, nhét nút bịt tai và bò vào giường. Tôi nhắm mắt lại và một nhận thức đột ngột bừng lên trong tôi. Giá treo áo khoác. Cuối cùng, tôi đã hiểu được cái cảm giác ngứa ngáy ở sau gáy. Một nhận thức rất rõ ràng, tôi tự ghét bản thân mình vì đã không kịp nắm bắt nó sớm hơn. Tôi cười. Nó không phải là tiếng cười vui vẻ, càng không phải tiếng cười chứa đựng sự hài hước. Nó là một tiếng cười điên loạn. Cuộn tròn trên giường, tôi quay qua bên hông và nhìn vào những cánh cửa nhựa giả gỗ màu anh đào. Chúng như nhắc nhở tôi về phòng ngủ thời thơ ấu của mình. Đôi mắt tôi đi theo những dải vân gỗ và từng từ của Paul vẫn vang vọng trong đầu tôi. Cậu hãy đưa cái giá treo áo khoác ra xa khu vực thành phố, sau đó đổ xăng vào và đốt trụi nó đi. Tôi đã nói với Paul nhiều điều, nhưng tôi chưa bao giờ nói với ông ta về cái giá treo áo khoác. Quy tắc 1. Hắn ta sẽ bắt đầu ở góc xa nhất trong tầng hầm của bạn. Nếu bạn nhìn thấy hắn, đừng phản ứng thái quá. Hắn có thể quyết định đi tiếp. Tôi chợt tỉnh dậy bởi tiếng mưa rơi. Mưa rơi lộp độp vào cửa sổ của phòng ngủ. Từng giọt nước đua nhau chảy xuống, quả là một cuộc chạy đua vô nghĩa. Những giọt nước lớn thi nhau nuốt chửng những giọt nhỏ hơn nó. Tôi ngồi dậy, nhìn chằm chằm vào cửa tủ quần áo đang đóng kín. Tôi thở dài, vẫn còn mệt mỏi sau những sự kiện ấy. Những âm thanh kinh hoàng của đêm qua vẫn còn vang vọng trong tâm trí tôi. Tiếng hét cầu cứu của Jack. Khi vươn tay lấy cây nạng, tôi khựng lại. Nước. Một vũng nước nhỏ trên bệ cửa sổ. Tôi đứng dậy, chống nạng bước tới. Nước nhỏ giọt từ bệ cửa sổ xuống sàn nhà. Tôi đưa tay lau chúng. Những giọt nước đục bẩn bám vào đầu ngón tay tôi. Tôi dùng tay kia lần dọc theo mép cửa sổ cho đến khi chạm phải một chỗ nứt. Nước tràn vào trong. Đường viền cửa sổ bị hỏng. Lại thêm một khoản chi phí mà tôi không có đủ tiền để trang trải. Thật tuyệt vời. Lau tay vào áo xong, tôi quay người lại thì bỗng chợt có một ký ức khác hiện ra trong đầu. Tiếng nhỏ giọt ở tầng hầm. Vũng nước và những đám đất ướt ở góc của tầng hầm. Những thứ đó là gì? Tôi lấy chiếc nạng còn lại và đi xuống cầu thang. Mặc dù tôi chưa chắc chắn lắm, nhưng tôi có một giả thuyết về vấn đề này. Chiếc ba lô màu xanh của Howie nằm giữa sàn của phòng khách. Howie, tôi gọi, nhưng không có tiếng đáp lại. Tôi nhún vai, bước vào bếp. Có thể hôm nay ông ấy đã ra ngoài và đi đâu đó rồi. Dù sao thì sự tò mò của chính mình lại lấn át lý trí tôi một lần nữa. Tầng hầm như đang mời gọi tôi xuống. Lần cuối cùng, tôi đứng đó, nghĩ về những vũng nước và cái giá treo áo, suy tư. Tôi chưa bao giờ nói cụ thể về cái giá treo áo với Paul. Chắc chắn, có một loại khả năng, đó là ông ấy đã nghe lỏm cuộc trò chuyện giữa tôi với Mitch. Nhưng điều đó khó có thể xảy ra. Có lẽ, ông ấy thực sự bị ảnh hưởng bởi gã đàn ông trong tầng hầm. Hoặc có khi tôi thực sự điên con mợ nó rồi. Cũng có thể, tôi đang mắc kẹt trong cơn điên loạn do lời nhắn của Mitch về một cái giá treo áo đặt sai chỗ. Nhưng điều đó có vẻ điên rồ hơn tình huống thực tế. Dù sao thì tôi cần phải điều tra tầng hầm. Lần cuối cùng. Lúc nói thì dễ, nhưng làm rồi thì mới thấy khó. Tôi không thể đi qua cửa chính do có rào chắn và kẻ đột nhập đứng ngay đó. Nhưng may thay, một trong những căn phòng dành cho khách của tôi có cửa sổ. Nó là một cửa sổ nhỏ ở phía trên cái giếng khá chật hẹp, nhưng dù sao nó cũng là cửa sổ. Vậy là đủ.
Hy vọng có lẽ vài cân tôi vừa tăng thêm trong thời gian cách ly sẽ không ngăn cản tôi chui qua chúng. Mong là vậy. Tôi mang theo con dao gấp đáng tin cậy và một chiếc đèn pin nhỏ có công suất cao. Đương nhiên, tôi buộc phải đi vào trong bóng tối vì công tắc đèn nằm ở cầu thang và như đã nói, kẻ đột nhập cũng đang ở gần đó. Không đời nào tôi lại chủ động đến gần hắn. Tất nhiên, tôi không mấy vui vẻ khi phải quay lại nơi đó, nhưng theo quy tắc, kẻ đột nhập sẽ không làm hại tôi. Ít nhất, chưa phải bây giờ. Tôi cúi xuống cái giếng đầy sỏi đá ở gần cửa sổ. Việc di chuyển bằng một chân giờ đây đã dễ dàng hơn chút, nhưng tôi vẫn cần dùng nạng. Qua cửa sổ, tôi lỡ tay trượt nạng về phía trước và chúng rơi xuống sàn. Nó quả thật ồn ào hơn những gì tôi tưởng tượng. Tôi chờ đợi, lắng nghe, nhưng không có gì xảy ra cả. Thò chân vào trước, tôi kéo mình qua và bước vào phòng. Một căn phòng không lớn hơn tủ quần áo, chúng chật cứng với những thùng carton chưa mở. Tại sao tôi lại có nhiều đồ đến vậy? Ngồi xổm xuống, tôi cố gắng để nhặt lấy cây nạng của mình. Nó không có thật, tôi tự nhủ một lần nữa, bật đèn pin lên và không có ánh sáng phát ra. Mày đang đùa tao đấy à? Tôi vừa mới thay pin cách đây 5 phút. Tôi lắc đèn pin, vẫn không sáng. Tôi đập nó bằng lòng bàn tay và rồi cuối cùng nó cũng nhấp nháy sáng lên. Thật may mắn. Tôi bắt đầu cảm thấy bản thân giống hệt như nhân vật trong trò chơi Silent Hill với cái cách đi bộ đầy vụng về. Tuyệt vời, kẹp đèn pin giữa răng, tôi chống nạng đi qua phòng, tiến sâu hơn vào tầng hầm. Tay tôi nắm lấy tay nắm cửa và tôi đơ người. Cảm giác ngu ngốc khi tôi quyết định xuống đây một lần nữa lại bất chợt ập đến. Liệu đây có thực sự là một ý tưởng hay không? Tôi liếc nhìn cửa sổ đang mở. Ánh sáng mặt trời như đang mời gọi chiếu thẳng vào phòng. Tiếng mưa rơi nhẹ nhàng trên sỏi đá. Kệ vậy, tôi quay lại với cánh cửa. Tôi vẫn không biết tại sao, nhưng có gì đó bảo tôi rằng những giọt nước trong góc tầng hầm sẽ trả lời nhiều câu hỏi mà tôi đang thắc mắc. Cũng có thể là tất cả. Với quyết tâm tràn đầy cay đắng, tôi siết chặt tay nắm cửa, xoay nó và nhẹ nhàng đẩy cửa bằng đầu gối. Được rồi, tôi bước ra hành lang. Ở đây yên tĩnh một cách bất thường. Như thể thế giới phía sau, tôi đột nhiên biến mất vào hư vô. Hệt như tầng hầm này giờ đây là cả một vũ trụ. Tôi quay sang trái, ánh sáng từ đèn pin giữa răng tôi đang chiếu vào góc cầu thang xa xăm. Nó trống rỗng. Tạ ơn Chúa. Tôi quay sang phải. Phòng giải trí bằng bê tông lạnh lẽo chào đón tôi. Giờ đây, nó không còn mời gọi như mọi khi nữa. Ngay cả trước khi những chuyện này xảy ra, phòng giải trí cũng đã khiến tôi rùng mình. Có cái gì đó ở hành lang dẫn đến các phòng với góc khuất hai bên. Bất cứ thứ gì cũng có thể trốn ở đó, chờ đợi một cách kiên nhẫn chỉ để chộp lấy bạn khi bạn bước vào. Những chồng hộp carton ngẫu nhiên không giúp ích được gì. Tôi tiếp tục chống nạng tiến về phía trước. Bóng đồ trên tường ở phía cuối của phòng giải trí lắc lư lên xuống theo mỗi bước tiến. Đôi mắt tôi lia qua lại, tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu chuyển động nào, hoặc là bất kỳ dấu hiệu nào của kẻ đột nhập. Tôi bước vào phòng sinh hoạt chung và quay đầu kiểm tra từng nơi trong các góc. Không có gì. Mọi thứ cứ như đang đứng im vậy. Nó yên tĩnh đến nỗi tôi gần như có thể cảm nhận được căn phòng đang bị đóng băng. Một lớp bụi mỏng phủ lên mọi thứ. Tôi chống nạng tiến về phía trước một lần nữa và cái chân bó bột đầy đau đớn của tôi va vào một chồng hộp bấp bênh. Lại có thêm một chồng hộp đổ sụp vào chồng khác và rồi lại nhiều chồng khác nữa. Nó giống hệt chuỗi domino vậy. Trời ơi, đúng là đồ ngu mà. Tiếng va đập loảng xoảng của những đồ vật ngẫu nhiên rơi xuống sàn bê tông. Quả thật là ngu ngốc, méo tả được. Tôi căng thẳng, chờ đợi tiếng động kết thúc. Cuối cùng, tiếng ầm ầm của hiệu ứng domino cũng dừng lại. Sự im lặng dần quay trở lại nơi đây. Tôi nhìn qua vai, chiếu ánh sáng vào góc cầu thang. Nó vẫn trống rỗng. Tốt. Tôi đã chút mong đợi sẽ có thứ gì đó khủng khiếp đang đứng ở đấy. Một thứ quái dị mà tôi không thể hiểu nổi. Tôi nín thở, chờ đợi kẻ đột nhập loạng choạng đi xuống bậc thang. Nhưng không có gì xảy ra, không một tiếng thở. Thậm chí không có mùi tóc cháy. Thôi vậy, tôi quay lại, rón rén tiến về phía sau. Tôi ngồi xổm xuống và quan sát. Đó là nơi mà vài đêm trước nước đã nhỏ giọt. Giờ đây, nó đã khô. Tôi nhìn lên, có các ống dẫn và lớp cách nhiệt màu hồng. Có thể nơi đây thật sự chỉ là một chỗ rò rỉ. Cũng có khi tôi đã quay lại đây một cách vô ích. Tôi đang định đứng lên thì một thứ gì đó lọt vào mắt tôi. Bụi, hay đúng hơn là không có bụi.
Một hình vuông không có chút bụi nào trên bức tường bê tông, khoảng 3 feet mỗi cạnh. Tôi nghiêng người lại gần và nheo mắt nhìn. Có một đường nứt mỏng như sợi tóc trong lớp bê tông. Một vết nứt chỉ có thể nhìn thấy từ một góc độ hoàn hảo nhất. Một đường mỏng tạo thành hình vuông, như thể ai đó đã cắt vào bê tông bằng tia laser. Gần như theo phản xạ, tôi đặt tay lên hình vuông không bụi kia và đẩy. Tấm panel dịch chuyển về phía sau với một tiếng click thỏa mãn. Sau đó, nó dịch chuyển về phía trước và trượt sang một bên để lộ ra một lối vào. Một lối vào vừa đủ để tôi có thể bỏ qua. Tôi nhìn lại qua vai, chiếu đèn pin về phía cửa phòng giải trí. Vẫn không có gì. Tôi quay lại và cúi xuống sâu hơn nữa. Lối vào dẫn đến một đường hầm. Một đường hầm dài với tường đất, sàn đất và những thanh gỗ cũ kỹ vẫn đang cố gắng giữ cho nó không sập. Nói là không an toàn thì còn nhẹ. Nó kéo dài khoảng 20 feet, sau đó rẽ sang phải, rẽ thẳng về phía nhà của Paul. Một đường hầm nối liền tầng hầm của chúng tôi. Tôi hầu như chưa kịp nhận ra mình đang nhìn thấy gì thì đèn tầng hầm sáng lên. Mắt tôi nhắm lại khi chúng phản ứng với ánh sáng đột ngột. Tôi quay người, mở mắt ra, vẫn không có gì. Có lẽ đã đến lúc tôi nên rời đi. Tôi đẩy mình đứng dậy và đi về phía hành lang với cây nạng. Đèn tầng hầm lại tắt, bóng tối chợt bao trùm nơi đây. Chán thật. Tôi tăng tốc, lao về phía hành lang, vai đẩy vào căn phòng dành cho khách, đóng sập cửa và khóa nó lại luôn. Thở sâu một hơi, tôi bước ra xa cửa, quay người lại và đẩy cây nạng để mở cửa sổ. Vươn lên qua cửa sổ, tôi trườn ra khỏi nó. Tôi bò đi và nằm ngửa trên bãi cỏ ẩm. Một cảm giác tự do. Khi đã dần hồi phục được nhịp thở, tôi nhìn lên bầu trời với những áng mây màu xám. Vài giọt mưa rơi trên khuôn mặt tôi. Đột nhiên, điện thoại của tôi rung lên. Tôi lấy nó ra. Có một cuộc gọi nhớ từ số không xác định. Hộp thư thoại có một tin nhắn. Tôi bấm vào hộp thư thoại và đặt nó gần tai. Này Brandon, tôi là Paul. Tôi muốn làm sáng tỏ mọi thứ. Hãy gọi lại cho tôi khi cậu có cơ hội. Nhưng lưu ý là tôi không hoàn toàn thành thật với cậu đâu. Vãi chưởng thật. Trong suốt thời gian này, tôi không ngừng nghĩ về người bạn thời thơ ấu của mình, Jack. Họ không bao giờ tìm thấy xác cậu ấy. Thứ duy nhất họ tìm thấy là một chiếc xe đạp màu xanh lá cây méo mó, vặn vẹo, dính đầy máu và nội tạng. Theo cảnh sát, đó là một vụ đâm xe rồi bỏ chạy. Có khả năng là một chiếc xe tải lớn đã đâm phải mà tài xế thậm chí không nhận ra ngay lúc đó. Một tay tài xế nào đó đã lái xe hàng dặm mà không biết gì về đống máu me dính trên đầu xe mình. Thản nhiên lái xe đến tận trạm dừng nghỉ tiếp theo. Thực ra chuyện đó cũng khá là phổ biến. Người lái xe có lẽ đã hoảng sợ, lau sạch vết máu trên chiếc xe của mình, tự dối lòng rằng đó chỉ là một con nai hay con gì đó tương tự, thế thôi. Tôi chưa bao giờ tin vào điều đó. Nhớ lại khi tôi vẫn còn quan tâm, tôi tin rằng có điều gì đó khác đang diễn ra. Một điều gì đó khủng khiếp, không thể hiểu được. Nhưng xét đến việc thiếu bằng chứng thì đó là lời giải thích hợp lý nhất. Ít nhất đó là những gì họ nói với tôi. Phải mất hơn 10 năm tôi mới chấp nhận được lời giải thích đó. Đó là bước đầu tiên để đi tiếp. Sau đó, cuối cùng, tôi đã ngừng nghĩ về Jack mỗi ngày. Đôi khi tôi không nghĩ về cậu ấy hàng tuần, thậm chí hàng tháng. Cho đến khi những trò hề chế nhạo của kẻ đột nhập xuất hiện, tôi hầu như không nghĩ về Jack trong nhiều năm, và điều đó hoàn toàn ổn với tôi. Tôi có thể làm bất cứ điều gì để có được một giấc ngủ ngon. Nhưng bây giờ, những ký ức về Jack hiện lên trong đầu tôi như những giấc mơ nửa vời. Giống như lần cậu ấy nhảy từ phòng ngủ tầng 2 lên tấm bạt lò xo và mẹ cậu ấy hét vào mặt chúng tôi từ phòng khách. Lần chúng tôi thức cả đêm để chơi Super Mario Bros. Khi con chó của tôi chết, Jack đã đến, không nói gì, không cố làm tôi thấy dễ chịu hơn. Cậu ấy chỉ ngồi bên tôi, và đó là tất cả những gì tôi cần. Trước Jack, tôi chưa từng có một người bạn thật sự nào, và sau đó cũng không có ai. Tôi đồng ý gặp Paul ở công viên. Kế hoạch của tôi rất đơn giản, để cho ông ấy nói hết mọi thứ, hy vọng sẽ học được điều gì đó trong quá trình này. Tại thời điểm này, không có nhiều ý nghĩa để đối đầu với Paul về bất cứ điều gì. Tôi chỉ mang chuyện cái giá treo áo ra nói nếu cần. Tôi thậm chí còn không biết liệu Paul có phải là Paul thật hay không. Nhưng điều đó không còn quan trọng nữa. Bầu trời xám xịt phía trên. Paul ngồi trên ghế đá công viên nhìn ra cái ao đầy vịt.
những chiếc lá mùa thu màu cam đỏ phủ kín trên bãi cỏ lầy lội. Tôi tiến lại từ phía sau. Paul? Ông ngoái lại sau vai, hơi thở tạo thành làn khói. Chúng ta đi dạo nhé. Chúng tôi lê bước dọc con đường. Tiếng ùng kêu lạo xạo trên nền sỏi. Cậu biết là tôi đã phải vật lộn với chứng nghiện rượu, phải không? Paul nói. Tôi gật đầu. Tôi đã nói với cậu lần đầu tiên tôi nhìn thấy kẻ đột nhập là ở dưới tầng hầm, phải không? Chà, điều đó không hoàn toàn chính xác. Tôi đã gặp hắn một lần trước đó. Từ những năm 81 cơ. Holly và tôi, lúc đó chưa kết hôn, chúng tôi đang cắm trại ở vùng núi Utah, La Salle. Ông ngừng nói và nhìn quanh như để chắc chắn rằng không có ai khác ở gần. Hài lòng, ông ấy tiếp tục. Có một khu vực không xa khu cắm trại chính. Nó có nhiều hang động. Không phải hang động như những đường hầm hay thứ gì kiểu vậy, mà giống như một đống đá khổng lồ mọc tùm với cây cối và rêu. Những khoảng trống nhỏ xíu giữa các tảng đá, một số đủ lớn để bỏ qua. Có một biển báo màu vàng, không được leo trèo. Paul đột nhiên ngừng nói. Phía trước, trên con đường trải sỏi, một người đàn ông cao lớn với chiếc khăn quàng quấn quanh phần dưới khuôn mặt sải bước về phía chúng tôi. Hắn đang hướng thẳng về phía Paul. Có gì đó quen quen. Đôi giày của hắn kêu lạo xạo trên sỏi, nhanh hơn và nhanh hơn cho đến khi hắn sải bước ngang qua chúng tôi, như thể chúng tôi không hề tồn tại. Paul ngoái lại sau vai, đợi một khoảng cách an toàn trước khi tiếp tục. Chúng tôi đang ở gần những hang động đó, và tôi uống nhiều hơn mức nên uống. Tôi và Holly, chúng tôi nhảy từ tảng đá này sang tảng đá khác, vui mà đúng không? Nhưng một số tảng đá đó chắc hẳn phải cao hơn 40 feet. Chúng tôi đến một khe nứt rộng hơn mấy cái khác. Một khe nứt thẳng đứng, sâu xuống khoảng 20 feet, càng sâu càng hẹp đến một cái khe tối đen bên dưới. Holly nhảy qua trước, không sao cả. Tôi nhảy theo và chân tôi trượt. Ông dừng lại một lúc, hồi tưởng lại. Một phần trong tôi muốn cắt lời ông ấy, lao vào buộc tội, nhưng phần khác chỉ muốn biết chuyện gì đã xảy ra. Ông ta lê bước về phía trước, nói tiếp. Vì vậy, tôi ngã ngửa ra sau, đầu tiên rơi vào khe nứt này. Đầu tôi đập vào vách đá và tôi bất tỉnh. Đến khoảng 20, có lẽ là 30 giây sau và tôi hầu như không thể thở được. Cơ thể tôi bị kẹt giữa những tảng đá, ngực tôi bị ép xuống hai bên, cổ tôi bị vặn vẹo giữa các bức tường. Tôi bị mắc kẹt, lộn ngược và nhìn thẳng vào bóng tối bên dưới. Ông ấy lại dừng bước, ánh mắt đảo về phía chiếc ghế dài gần đó. Có phiền nếu tôi ngồi xuống một chút không? Tôi không trả lời. Paul bước tới và ngồi phịch xuống băng ghế. Nhìn ra phía ao, đôi mắt xanh lạnh lùng của ông ta đảo qua đảo lại trên mặt nước. Tôi ngồi xổm xuống con đường trước mặt ông ấy, chống khuỷu tay lên đầu gối. Một cơn gió lung linh lướt qua mặt ao và một chiếc lá ướt dính vào sau đầu tôi. Tôi rút nó ra và ném nó trở lại gió. Vậy là tôi bị mắc kẹt, ông tiếp tục. Lộn ngược, đầu chúi xuống, bị ép chặt giữa hai tảng đá khổng lồ này. Máu dồn xuống, tay ù đi. Cô hít từng hơi nhỏ trong khi tầm nhìn mờ đi rồi lại rõ. Holly đứng trên, hét xuống hỏi tôi có ổn không, nhưng tôi không thể trả lời. Tôi gần như không thở được. Tôi cố gắng nói, nhưng chỉ thoát ra được những tiếng thút thít nghèn nghẹt. Cậu có bao giờ gặp ác mộng mà khi hét lên cầu cứu thì giọng nói chỉ kẹt lại trong cổ họng không? Một lần nữa tôi không trả lời. Thế là Holly, cô ấy thấy chân tôi còn động đậy ở dưới, nên biết tôi vẫn còn sống và cô ấy hét xuống, cô ấy sẽ đi tìm người giúp. Bảo tôi cố gắng tỉnh táo. Lúc đó chưa có điện thoại di động, cậu biết đấy. Mà dù có thì chắc cũng không có sóng ở đó đâu. Ông ta hít một hơi rồi lau mũi bằng ống tay áo. Thế là tôi bị kẹt ở đó, hoàn toàn cô độc. Mặt trời vẫn còn, nhưng trời đang tối dần. Dù sao thì tôi cũng ở trong bóng tối. Tôi thực sự không thể diễn tả được nỗi kinh hoàng khi bị mắc kẹt như vậy. Ông nhìn đi chỗ khác. Tôi cố gắng hết sức để giữ bình tĩnh, cố tập trung vào chút hơi thở mà tôi có. Có một điều tôi học được hồi tham gia hội những người nghiện rượu ẩn danh, nó được gọi là 4 trong 3. Nó giúp bạn bình tĩnh lại. Hãy kể ra 3 thứ cậu có thể nhìn thấy, nghe thấy, cảm nhận, ngửi thấy. Vì vậy tôi bắt đầu ghi chú xung quanh mình. Rêu xanh, đá xám, khe nứt tối tăm. Ông ấy dừng lại lần nữa rồi nhìn thẳng vào tôi. Và đó là khi tôi nhìn thấy hắn, hoặc ít nhất là bóng dáng mờ ảo. Mắt tôi vẫn đang điều chỉnh nhưng ở phía dưới, cách đó khoảng 10 feet, có thứ gì đó ở đó. Ông ta im lặng, đồng tử giãn ra như thể ông ta đã trở lại bóng tối.
Lúc đầu, tôi nghĩ đó có thể là hình dạng của mấy tảng đá, ảo ảnh quang học. Cậu hiểu không? Tất cả những gì tôi có thể nhìn thấy là hình dạng mờ nhạt của cơ thể này và ánh sáng lấp lánh của thứ có thể là đôi mắt, nên có lẽ nó chẳng là gì cả. Nhưng khi tầm nhìn của tôi điều chỉnh, toàn bộ hình ảnh hiện ra rõ ràng. Vẫn tối, vẫn bị bóng tối bao phủ, nhưng giờ không thể nhầm lẫn được. Có một gã đàn ông ở dưới đó, cơ thể biến dạng vặn vẹo, bị kẹt giữa khe đá, bất động, im lìm đến rợn người, gần như còn tĩnh lặng hơn cả đá, giống như một nghệ sĩ uốn dẻo, nấp dưới đó chờ đợi tôi. Paul lắc đầu như cố xua đi một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Gương mặt hắn hoàn toàn trống rỗng, đôi mắt lạnh lẽo, đôi mắt chết chóc, giống như mắt cá mập. Một lần nữa, Paul lại nhìn thẳng vào tôi. Có lẽ đó là một cái xác, tôi nghĩ, cố gắng lý giải. Có lẽ ai đó đã ngã xuống đây trước tôi. Không an ủi mấy, nhưng vẫn tốt hơn là có người trốn ở đó. Nhưng rồi, Paul hắng giọng, gương mặt của hắn đang thay đổi chậm, đến mức gần như không thể nhận ra. Giống như mặt trời di chuyển, anh không thể thấy nó thực sự di chuyển. Nhưng rồi đột nhiên, nó đã ở chỗ khác ấy. Khuôn mặt trống rỗng của hắn biến đổi thành một bức tranh của nỗi kinh hoàng thuần khiết. Hắn đang phản chiếu cảm xúc bên trong của tôi. Tim tôi đập nhanh hơn, thình thịch vào tảng đá mỗi nhịp đập. Tầm nhìn của tôi mờ dần khi toàn bộ máu trong cơ thể rút cạn cho đến khi tôi sắp ngất đi, và rồi mọi thứ tối sầm lại. Paul nhăn mặt tiếc nuối. Khi tôi tỉnh lại, tôi không còn bị mắc kẹt giữa những tảng đá nữa. Tôi đang đạp xe, chiếc xe đạp màu xanh lá cây. Tôi cưỡi trên chiếc xe đạp màu xanh chạy dọc theo đường cao tốc vào ban đêm, và tôi không còn là chính mình nữa. Tôi là một người khác. Ông ấy ngừng lại, nhìn tôi. Tôi cố gắng giữ vẻ mặt trung lập, nhưng thật khó vì câu chuyện của ông ấy đang ngày càng trở nên kỳ quái khó tả. Thật điên rồ. Tôi biết, nhưng tôi bị mắc kẹt sau khuôn mặt của người khác, gần giống như đó là một chiếc mặt nạ. Tôi thậm chí có thể cảm nhận được suy nghĩ của họ, ký ức của họ, rồi mọi thứ lại tối sầm. Tôi xuất hiện sau đôi mắt của một người khác. Một gã nào đó đang lang thang trong trung tâm thương mại vào ban đêm. Một người xa lạ với cõi lòng tràn ngập sự căm ghét bản thân. Đôi khi, tôi còn có thể cảm nhận được nỗi buồn của gã, sự hối tiếc của gã. Rồi lại tối sầm. Điều này cứ tiếp diễn, lặp đi lặp lại. Một mớ hỗn độn của những hình ảnh ngẫu nhiên, dường như có liên kết, nhưng luôn nhìn qua đôi mắt của người khác. Một số người quen, hầu hết là người lạ. Quá khứ, hiện tại, tương lai, tôi đã nhìn thấy những mâu thuẫn không thể hiểu nổi. Đôi khi chỉ trong 5 phút thôi, nhưng cảm giác như vô tận, như thể tôi đã sống qua nhiều kiếp người. Như thể đây luôn là sự tồn tại của tôi và sẽ luôn như vậy. Thật khó để diễn tả mức độ kinh hoàng của nó, có lẽ vì nó không hợp lý chút nào. Paul xoa xoa cằm, trầm ngâm nói, mọi thứ trước đây, cuộc sống của tôi với Holly, câu cá vào một ngày cuối tuần trong mùa hè, chơi với các con tôi, tất cả chẳng là gì ngoài một tấm vải mỏng có thể bị xé toạc bất cứ lúc nào. Paul đổi tư thế, tôi không thể giải thích tại sao, nhưng thông điệp kỳ lạ đó quá rõ ràng. Giống như cả cuộc đời tôi chỉ là một giấc mơ và tôi vừa tỉnh dậy ở thế giới thực. Một thế giới nơi tôi không tồn tại. Không có một chút nghi ngờ nào trong tâm trí tôi. Ông dừng lại một lúc. Sau đó, tôi tỉnh dậy trong xe cấp cứu, quay trở lại đầu mình, hoảng loạn. Gào thét về người đàn ông bị kẹt giữa các tảng đá như một con nhện. Nói lảm nhảm về những hình ảnh nhìn thấy. Holly và các nhân viên y tế đã làm mọi thứ có thể để bình tĩnh tôi lại, ngăn tôi tự làm đau mình. Cuối cùng, họ phải tiêm thuốc an thần cho tôi. Tôi thiếp đi cho đến khi vào bệnh viện. Ông lau miệng, chấn động não, trầy xước nhẹ, bầm tím. Họ kết luận thế. Ông ta cười khúc khích. Tất cả chỉ có thế thôi. Bác sĩ nói với tôi rằng người bị chấn động thường bị ảo giác, đặc biệt là do thiếu oxy và tôi bị lộn ngược trong thời gian dài như vậy. Ông ấy kể về một người suýt chết đuối, nghĩ rằng anh ta đã thấy thỏ phục sinh trong nước. Tôi luôn có tư duy khoa học nên điều đó đối với tôi là hợp lý. Ảo giác có vẻ hợp lý hơn việc một gã uốn dẻo nào đó lẻn xuống đó chỉ để đùa giỡn với tôi và những hình ảnh về những thế giới khác, những con người khác. Paul thở dài, nghiêng người về phía trước và chống khuỷu tay lên đầu gối. Ông ấy nhìn tôi như thể đó là tất cả những gì ông ấy còn muốn nói. Tôi đang định nói thì... Tôi đoán là cậu đã tìm thấy đường hầm rồi phải không? Ông ấy nói rõ ràng. Tôi không trả lời.
Tôi không biết phải nói gì. Paul gật đầu, đứng dậy khỏi ghế và bước đi trên con đường. Tôi theo sau. Tôi định kể cho cậu nghe về điều đó, ông cười mỉa mai. Vậy là, sau khi tôi cố bắn kẻ đột nhập suốt những năm trước, ông xoa xoa đốt ngón tay cụt nơi ngón út từng tồn tại. Mọi thứ trở nên tồi tệ, thực sự tồi tệ. Tên khốn đó bắt đầu tiến về phía trước vào những ngày sau đó, đôi khi là mỗi ngày. Tôi đã thử nhiều cách để làm chậm hắn lại, nhưng những thứ duy nhất hiệu quả cho đến nay là mê cung và cánh cửa hầm. Tôi có vài người bạn trong quân đội giúp tôi với chuyện đó. Chỉ cần nói với họ rằng tôi đang xây dựng một hầm trú ẩn cho ngày tận thế. Ông lắc đầu. Tôi từng là lính cứu thương trong chiến tranh. Tôi đã bao giờ nói với cậu điều đó chưa? Một lần nữa, tôi không trả lời. Tôi đã làm mọi thứ trong khả năng của mình để giữ bình tĩnh. Tất nhiên, Holly và tôi đã có mối quan hệ không mấy tốt đẹp, rồi tôi tự bắn vào ngón tay mình. Ông ta nhếch mép cười. Xây dựng một hầm trú ẩn cho ngày tận thế trong mê cung là giọt nước tràn ly. Cô ấy mang theo bọn trẻ và rời đi. Thật lòng mà nói, tôi thấy điều đó cũng tốt thôi. Dù sao thì tôi cũng không muốn gia đình mình ở gần kẻ đột nhập, hoặc xung quanh tôi vì những gì tôi đang trải qua. Tôi vẫn đau đớn nhận ra sự thật rằng có thể tôi đã hoàn toàn mất trí. Ông ấy dừng bước một lúc, nhìn quanh một lần nữa, ông ấy tiếp tục. Nhưng việc cô ấy rời đi thực sự tạo cho tôi động lực. Tôi buộc mình phải ngừng uống rượu. Tôi bắt đầu tự mình tìm kiếm sự giúp đỡ từ những chuyên gia, bắt đầu dùng những loại thuốc phù hợp. Và chắc chắn rồi, mọi thứ thực sự đã trở nên tốt hơn. Cánh cửa hầm dường như đã ngăn chặn được kẻ đột nhập. Chắc chắn, hắn đập nó ầm ĩ mỗi đêm, nhưng tôi đã đeo nút bịt tai, bật tiếng ồn trắng và thế là đủ. Thật kỳ lạ, tôi gần như cảm thấy bình yên khi có hắn ở đó. Paul thở dài thành làn khói khi chúng tôi đi dọc theo con đường. Rồi một đêm, có lẽ là 6-7 tháng sau khi Holly rời đi, tôi thức dậy và thấy mọi thứ hoàn toàn yên tĩnh. Sự im lặng chết người. Không có tiếng đập cửa, không có tiếng la hét hay gào khóc từ dưới tầng hầm. Chẳng có gì cả. Sự im lặng đó khiến tôi thấy sợ hãi hơn bất cứ điều gì tôi từng cảm thấy trước đây, kể cả khi bị mắc kẹt giữa những tảng đá đó. Đầu tiên, nó khiến tôi kinh hãi vì một vài lý do. Nó khiến tôi tự hỏi hắn đang định làm gì. Thứ hai, tôi đã quá quen với âm thanh đó. Tôi thậm chí còn không thể ngủ mà không có nó. Nói một cách khó hiểu, kẻ đột nhập đã cho tôi một mục đích, một thứ để đối phó, và giờ hắn biến mất. Paul ngước nhìn bầu trời mùa thu xám xịt, nheo mắt khi ánh sáng mặt trời mờ ảo chiếu lên mặt ông ta. Vậy là vài tuần trôi qua mà không có gì. Rồi vào một buổi chiều chủ nhật, Holly bất ngờ gọi điện cho tôi. Tôi đoán cô ấy đã nghe tin đồn rằng tôi đã khỏe hơn và đang được chữa trị tích cực. Cô ấy hỏi tôi dạo này thế nào, hỏi tôi có muốn đi uống cà phê không, có thể đi xem phim không. Cậu có tin được không? Giống như lần đầu chúng tôi gặp nhau và cách mà cô ấy hẹn hò với tôi ngày đó. Paul khẽ mỉm cười và lắc đầu. Tôi nói rằng điều đó hay đấy, nói rằng thứ Ba tuần tới thì được. Paul im lặng như thể đang cân nhắc lời nói tiếp theo của mình một cách cẩn thận. Rồi tôi đặt điện thoại xuống, quay lại và thấy ngay giữa sàn phòng khách một chai cognac. Ông ta cười cay đắng. Chưa khui. Paul dùng mu ngón tay cái xoa xoa trán. Tính đến thời điểm này tôi đã tỉnh táo hơn nửa năm, nhưng tôi đã uống cạn cả chai. Ông liếc nhìn tôi, nhìn thấy sự phán xét trong mắt tôi. Ông nhìn lại con đường. Tôi đã uống nó vì nó ở đó. Ông nhún vai. Và sau đó tôi nảy ra một ý tưởng tuyệt vời là đi kiểm tra kẻ đột nhập. Biết đâu đấy, chỉ để xem hắn định làm gì. Tôi chỉ cố giết hắn một lần và điều đó đã phản tác dụng. Paul cười khúc khích. Nhưng trong cơn say xỉn, cái đầu óc khốn kiếp của tôi nảy ra vài ý tưởng và tôi say khướt, loạng choạng đi xuống cầu thang, loạng choạng mở cửa hầm và lộn nhào vào trong. Nhưng dưới đó chẳng có gì cả. Không có chồng hộp, không có gã đàn ông vặn vẹo, không có gì cả. Vậy là tôi lảo đảo tiến xa hơn, qua mê cung cho đến góc cuối cùng, và đó là một đường hầm đào vào góc tầng hầm vừa đủ lớn để bò qua. Ban đầu, tôi nghĩ hắn đang chuẩn bị quay lại vào nhà tôi, nên tôi phát điên. Tôi lao ngược lên cầu thang, dự định sẽ quay lại với khẩu súng 9mm và thử làm gì đó mà có trời mới biết. Bây giờ Paul bắt đầu đi nhanh hơn. Rồi tôi đi lên cầu thang và hắn ở đó, đứng giữa phòng khách, ngay chỗ chai cognac.
che mặt bằng hai tay như một đứa trẻ đang trốn, và đó là khi tôi nhận ra trên tay trái của hắn, ngón tay thứ 5 bị cắt ngắn ở đốt ngón tay đầu tiên. Paul giơ tay mình lên, mọi thứ đột nhiên khớp với nhau. Ông búng ngón tay với âm lượng lớn đến kinh ngạc. Tôi không biết tại sao và đến giờ vẫn không biết, nhưng hắn đã kết nối với tôi, và trong đầu tôi, cách duy nhất để ngăn chặn điều đó là... Ông ấy kéo dài trong sự im lặng u ám, vẫn say khướt và không suy nghĩ sáng suốt. Tôi leo lên chiếc xe bán tải cũ của mình và phóng xuống đồi, lên con đường số 7, và tôi cứ thế lái xe đi. Tôi lái xe ngang qua ngôi nhà cũ, đi qua một cửa hàng vật dụng và tiếp tục đi. Tôi biết chính xác mình đang hướng tới đâu. Chân đạp ga suốt quãng đường, cuối cùng tôi cảm thấy như mọi thứ đều có ý nghĩa. Như thể mỗi điều nhỏ nhặt trong cuộc đời tôi đều dẫn đến điều này. Paul im lặng khi một gia đình 4 người đi ngang qua. Tôi cứ thế mà lái xe, ông tiếp tục. Ngày càng nhanh hơn về phía vách đá Bowery, xoay quanh mọi khúc cua như một cuộc rượt đuổi tốc độ cao cho đến khi tôi phanh gấp rồi dừng lại, suýt đập mặt vào vô lăng. Đèn pha chiếu sáng trên một đoạn đường dài trống trải. Mọi thứ đều hướng về đài quan sát Bowery Point. Ông ta dừng bước và nhìn thẳng về phía trước, như thể ông ta đang ngồi trong xe tải, nhìn xuống một đoạn đường dài. Tôi về số, đạp mạnh chân ga, lốp xe trượt trên mặt đường vài giây trước khi bám đường, và chiếc xe tải cắm đầu về phía trước, lúc này lao nhanh hơn. Thẳng về phía mép vách đá, ánh sáng thành phố phía dưới chiếu lên bầu trời đêm. Tôi nhắm mắt lại. Bất cứ lúc nào tôi cũng sẽ bay qua không trung và... Ông lại búng ngón tay. Mọi thứ vỡ vụn sau một cú va chạm dữ dội. Đầu tôi cắm về phía trước và va vào túi khí bằng cao su. Mùi nhựa, mùi rượu và mùi xăng xộc vào mũi. Ông dừng lại một lúc, đưa mắt nhìn qua nhìn lại con đường phía trước. Hóa ra thành phố đã lắp đặt các cột chắn ở rìa vách đá. Đoán là tôi không phải là người đầu tiên thử tự tử ở đó. Paul nói. Cản trước rơi ra, tôi lái xe suốt quãng đường về nhà. Khi tôi đến đó thì trời đã gần sáng và kẻ đột nhập đã biến mất. Paul lại bắt đầu bước đi. Tôi đã chốt cửa hầm và không quay trở lại trong nhiều năm. Trong suốt thời gian đó, tôi luôn chờ đợi hắn sẽ phá sàn mà lên. Nhưng chuyện đó chưa bao giờ xảy ra. Paul nhún vai. Nghe này, tôi biết là tôi nói nhiều, nhưng tất cả những điều này để nói rằng tôi có thể giúp cậu chuyển gánh nặng này cho người khác. Tôi lắc đầu, mệt mỏi với những trò chơi, mệt mỏi với những lời giải thích vòng vo, giống như cách ông đã chuyển gánh nặng này cho tôi sao? Tôi không có ý định làm thế, nhưng đúng vậy, đại khái là như vậy. Có thể hắn vẫn đang đến tìm tôi không biết. Nghe này, cậu không cần phải quyết định ngay. Hắn đã đi tới đâu rồi? Đầu cầu thang, nhưng vẫn ở dưới tầng hầm mà. Đúng, cậu có khách ở nhà không? Có, hãy đảm bảo họ tránh xa hắn. Cậu đã chặn cửa lại chưa? Rồi. Tốt, hãy dành chút thời gian để suy nghĩ về điều đó. Ngay cả khi hắn ra khỏi tầng hầm, vẫn còn những cách khác để chuyển hắn đi. Những cách ít cá nhân hơn, và đừng hoảng loạn nếu cậu thấy hắn ở trên lầu. Dù cửa đã chặn, hắn vẫn có thể làm được điều đó, nhưng hắn sẽ luôn quay trở lại vị trí cuối cùng trước khi rời đi. Tất cả những lời quanh co của Paul vẫn không giải thích được làm sao ông ta biết về cái giá treo áo. Tôi gần như đã nhắc đến nó nhưng chợt dừng lại. Có lẽ Mitch đã đúng. Có lẽ kẻ đột nhập thực sự đã chiếm hữu phần nào đó của Paul. Có lẽ Paul thậm chí còn không nhận thức được. Một phần trong tôi muốn chấp nhận lời đề nghị của Paul. Một phần trong tôi muốn chặn cửa tầng hầm và chuyển những rắc rối của mình cho ai đó khác. Rời đi và giả vờ như chuyện này chưa bao giờ xảy ra. Nhưng tôi đã không làm thế. Tôi ước có thể nói rằng đó là vì một nguyên tắc đạo đức cơ bản nào đó. Nhưng chủ yếu, tôi từ chối Paul vì tôi không tin Paul. Tôi nghi ngờ liệu Paul thậm chí có tin tưởng chính mình hay không. Cho đến nay, tôi đang thêm các mảnh ghép vào một bức tranh ghép hình ngày càng rối rắm. Càng tìm hiểu, mọi thứ càng trở nên vô nghĩa. Một phần trong tôi tự hỏi, liệu đó có phải là ý định của hắn? Liệu sự hỗn loạn và rối ren có phải là một phần của trò chơi này? Có lẽ kẻ đột nhập nghĩ điều đó thật buồn cười. Tuy nhiên, câu hỏi chính vẫn là, có cách nào để ngăn chặn kẻ đột nhập mà không chuyển nó cho người khác không? Xe của tôi kêu lạch cạch khi lao xuống đường cao tốc số 7.
Tôi đang trên đường trở về nhà sau cuộc gặp với Paul và trời đã tối. Tôi cần phải về nhà và ngủ. Rồi một cảm giác kỳ lạ ập đến với tôi. Một cảm giác đè lên trán, không đau lắm nhưng khó chịu vô cùng. Cũng không phải là chứng đau nửa đầu. Cảm giác như có một lớp màng mỏng đột nhiên xuất hiện sau da trán, ép vào hộp sọ của tôi. Tôi gần như có thể cảm thấy khuôn mặt mình căng lên. Tôi xoa trán bằng mu bàn tay và có thứ gì đó to lớn lao ra đường trước mặt tôi. Chân tôi đạp mạnh vào phanh và xe của tôi trượt đi trong tiếng rít. Mọi thứ bên ngoài mờ đi thành một vệt mờ ảo và dừng lại sau một cú va chạm. Xe của tôi tông vào cột trắng bên đường, đầu tôi văng sang một bên và đập vào cửa sổ. Tôi bất tỉnh và chỉ tỉnh lại vài giây sau đó. Đèn pha của tôi chiếu vào một cánh đồng trống bên kia đường. Ở phía xa, một con gấu nâu chạy vào bóng tối. Đó là thứ tôi suýt đâm phải. Tôi cử động cánh tay để cảm nhận một bên đầu. Tôi cử động cánh tay của mình. Không được. Tôi thử quay đầu lại. Không được. Tôi cố gắng thở. Không được. Tôi thử di chuyển mắt. Với một nỗ lực lớn, tôi liếc nhìn sang trái rồi sang phải. Tao biết mày ở đây. Một giọng nói lạ lẫm nhưng quen thuộc vang lên trong xe. Đồ khốn. Tôi tự nhủ chắc mình bị chấn thương não. Tôi bị đập đầu. Và đây chỉ là những triệu chứng. Tôi cũng không ngửi được gì cả, hoặc nghe thấy bất cứ điều gì ngoại trừ giọng nói. Tôi buộc mắt phải nhìn xuống vô lăng. Đó không phải là vô lăng của tôi, và đó không phải là bàn tay tôi nắm lấy nó. Đây không phải là cơ thể của tôi. Tôi đã bị mắc kẹt đằng sau đôi mắt của người khác. Một hành khách im lặng, giống như bộ phim Malkovich vậy. Cảm giác như tôi đang đeo mặt nạ của người khác vậy. Trong khi đó, các giác quan của tôi dần trở lại. Trước tiên là âm thanh, tiếng mưa xối xả đập vào kính chắn gió, gió hú khi thổi qua cánh đồng lúc nửa đêm. Sau đó là tiếng thở. Không phải hơi thở của chính tôi, hơi thở của người mà tôi đang mắc kẹt bên trong. Mùi hương tiếp theo tràn vào, hương whisky và khói thuốc lá vị vanilla. Một bàn tay giơ lên, chỉnh lại gương chiếu hậu. Đôi mắt xanh lạnh lẽo nhìn chằm chằm vào tôi. Đó là Paul. Ông ta trông trẻ hơn, có lẽ khoảng ngoài 40 một chút. Chào mừng trở lại, ông ta nói, lắp bắp, nhìn chằm chằm vào bản thân qua con ngươi giãn ra. Ông ấy đang nói chuyện trực tiếp với tôi. Paul ho và xoa trán bằng mu ngón tay cái. Áp lực đè nặng lên tôi. Ông ấy lấy lòng bàn tay vỗ vào trán và một cơn đau nhói xuyên qua tôi. Ông ta tự đánh mình hết lần này đến lần khác. Mỗi cú va chạm đều đau hơn lần trước cho đến khi cuối cùng, ông dừng lại. Paul chỉnh lại gương, gạt cần số và lái xe ra đường. Cần gạt nước hoạt động dữ dội để giữ mưa không tràn vào kính chắn gió. Bây giờ tôi có thể cảm nhận được mọi thứ. Tiếng ồn ào của đường cao tốc, mùi rượu và thuốc lá, thậm chí cả máu. Tôi đã bị tê liệt. Với chút khả năng kiểm soát của mình, tôi đã ép tầm nhìn của Paul hướng xuống dưới. Ông ta đạp phanh và chuyển sang làn đường đối diện, sau đó bẻ lái trở lại. Đừng làm thế. Ông ta lầm bầm, và rồi một giọng nói khác xuất. Hiện cứ tiếp tục lái đi, cậu sắp xong rồi. Lại là giọng của Paul, nhưng lần này khác, to và rõ ràng. Cứ lái xe đi, cậu sắp đến nơi rồi. Tôi đã nghe được suy nghĩ của ông ấy. Có lẽ nghe không phải là từ thích hợp. Tôi đang cảm nhận chúng, gần như thể chúng là của chính tôi. Nhưng chúng cứ lặp đi lặp lại như một tín hiệu radio bị nhiễu. Phía trước, bên đường, có thứ gì đó màu xanh sáng lên. Một chiếc xe đạp màu xanh lá cây. Tôi buộc mắt Paul phải nhìn vào. Ông ta bẻ lái. Chiếc xe trượt vào một vòng xoáy và đâm vào cái gì đó. Hai tiếng va chạm kinh hoàng. Chiếc xe lao thẳng vào cột chắn bên đường. Đầu của Paul đập thẳng vào một túi khí nổ tung và tối sầm. Tỏng. Có tiếng nước nhỏ giọt. Bây giờ tôi đã bị mắc kẹt sau đôi mắt của người khác. Tôi có thể cảm nhận được suy nghĩ của họ. Nhưng đây không phải là dòng suy nghĩ thông thường. Đó là một tập hợp các dòng suy nghĩ đan xen nhau như một mê cung đầy đau khổ, như hàng nghìn tâm trí bị tra tấn, cưỡng ép hợp nhất thành một, nỗi đau đớn vĩnh cửu. Những ký ức ngẫu nhiên hiện ra từ mớ hỗn độn trong tiềm thức, giống như một đầm lầy đang sôi sục. Giá treo áo, một bước, đồ ngốc, Mason, đồ ngu ngốc chết tiệt. Đây là một linh hồn mãi mãi bị đày đọa trong sự hỗn loạn và đau khổ, méo mó vặn vẹo vĩnh viễn. Đây chính là kẻ đột nhập. Tôi biết mà. Bây giờ tôi có thể cảm nhận được bàn chân của họ ấn vào tấm thảm sần sùi. Họ tiến một bước về phía trước, rồi một bước nữa và một bước nữa. 7 bước nhanh chóng đi xuống cho đến khi họ va vào tường. Im lặng,
Sau đó, như thể bị điều khiển từ trên cao, họ trượt lên tường, đứng dậy và... Tôi đã nhập vào một người khác, đang đi dọc con phố gần nhà tôi. Chúng tôi sẽ bán chúng cho hàng xóm, một giọng nói quen thuộc vang lên. Quả thông 5 xu một quả. Đó là Mitch. Anh ấy nhìn sang bên cạnh và ở đó, cách tôi khoảng 6 feet, tôi đang đứng. Mitch lắc đầu và một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Đột nhiên tôi đứng trước cửa nhà mình, nhìn lên chính mình. Tôi đã thấy đủ những thứ đó từ lâu rồi. Giọng của Howie vang lên khi ông ấy dùng mu ngón tay cái xoa trán. Mọi thứ vụt tắt. Tôi thậm chí còn không thể nghĩ thông suốt, giọng Paul vang vọng. Rời đi, Aiden, giá treo áo khoác, Sal, Charm, Bastian, giá treo áo khoác, dây tóc, Renshaw, dầu mỏ. Giọng nói của kẻ đột nhập vang lên, ánh sáng ban ngày bừng lên. Tôi đứng ngoài quán ăn ven đường, bị mắc kẹt trong tầm mắt của Paul khi ông ta leo lên chiếc mô tô Kawasaki màu đỏ và quay lại nhìn về phía quán ăn. Qua cửa sổ, tôi nhìn chăm chăm vào chính mình. Tôi đang ngồi trên một chiếc ghế da màu đỏ, cùng với Mitch, bóng tối. Bây giờ tôi đang lướt qua những ký ức ngẫu nhiên, bị lộn ngược, thở thoi thóp, bị mắc kẹt giữa hai tảng đá. Trong bóng tối phía dưới tôi là hình dáng mờ nhạt của một người, không thể nào nhét được giữa những tảng đá như một con rắn cuộn tròn. Ánh mắt chết chóc lấp lánh, bóng tối, một nhà kho sau vườn, chất đầy đồ linh tinh. Bàn tay chảy máu điên cuồng quấn dây qua những mảnh vụn còn sót lại của một cái giá treo áo khoác. Bóng tối, tôi đang bò qua một đường hầm, trần đất bụi bặm cọ vào lưng tôi. Bóng tối, tôi xin lỗi. Ôi Chúa ơi! Giọng của Paul, tôi bước ra khỏi ô tô. Ánh đèn pha xuyên qua màn đêm, mưa lạnh trút xuống, màu đỏ và ruột trộn lẫn với nước trên vỉa hè, và một vệt máu dài dẫn trên con đường đến một thi thể, cách đó 50 feet, đang bò lết trên mặt đất. Bóng tối, tiếng búa gõ nhịp nhàng, đóng vào đinh. Tôi đứng trên bậc thang tầng hầm, nhìn chằm chằm vào cánh cửa đóng kín, bất động. Bóng tối, tôi đứng trong căn bếp của một căn hộ chung cư, nhìn ra ngoài cửa sổ qua bức tường gạch. Bóng tối, một chiếc giường bệnh trong phòng ngủ, thiết bị quân y rải rác khắp nơi, tiếng thở khò khè vang vọng. Bóng tối, mùi tóc cháy và mùi xăng, ánh sáng huỳnh quang lạnh lẽo, một xác chết cháy đen nằm trên bàn trong nhà xác. Miệng mở rộng. Bóng tối, tiếng còi xe tải in ỏi. Cuối cùng tôi quay lại hiện tại. Cách đầu xe tôi vài inch, một chiếc xe bán tải phóng nhanh qua. Tôi đang đỗ xe trên lề đường cao tốc một góc 90 độ. Mặt trời đang mọc. Tôi đã trở lại thực tại của mình. Hoặc ít nhất, đó là những gì tôi nghĩ. Tôi nhìn vào bàn tay của mình. Bàn tay của tôi nắm chặt chúng lại và mở chúng ra. Sắp xếp lại suy nghĩ của mình, tôi rẽ lại vào đường cao tốc và lái xe đi. Tôi không biết chuyện quái gì vừa xảy ra. Tôi xoa trán mình bằng mu ngón tay cái. Bạn có thể rời khỏi nhà, nhưng đừng bao giờ ngủ ở bất cứ nơi nào khác. Vô số giả thuyết lởn vởn trong đầu khi tôi lái xe trên đường cao tốc. Những mảnh ghép của những hình ảnh lộn xộn. Có phải Paul đã giết Jack trong một tai nạn xe hơi khi say rượu không? Có phải Paul đã quấn dây quanh cái giá treo áo bị vỡ, bò qua đường hầm và đặt nó lại trong nhà tôi không? Có phải Paul là người phục vụ cho kẻ đột nhập không? Có phải tôi đang trở thành tay sai của kẻ đột nhập không? Sau mớ hỗn độn của những hình ảnh trong đầu, ít nhất cũng có vài thứ bắt đầu rõ ràng hơn. Một cách tương đối, kẻ đột nhập không chỉ được kết nối với nạn nhân của nó, mà các nạn nhân của kẻ đột nhập dường như cũng được kết nối với nhau. Có thể đó là một loại trí tuệ bầy đàn. Có thể nó đang biến mọi người thành những kẻ đột nhập. Tại thời điểm này, có vẻ như bất cứ điều gì cũng có thể xảy ra. Tôi cảm thấy như mình sắp giải quyết được vấn đề này. Cuối cùng cũng ghép được tất cả các mảnh lại với nhau. Nhưng tôi đã cảm thấy như vậy được một thời gian rồi. Sau đó tôi nghĩ lại. Cái cách đôi mắt của Paul di chuyển bên ngoài quán ăn những ngày trước, như thể ai đó đã nhảy vào đầu ông ấy, nhìn nhanh xung quanh rồi lại nhảy ra ngoài. Bây giờ, tôi biết rằng đó chính là tôi. Tôi là người nhảy vào đầu Paul và nhìn về phía mình. Logic ác mộng của mọi thứ khiến tôi buồn nôn, giống như bị lạc trong một lễ hội không có lối ra. Một mạng lưới nghịch lý hỗn loạn và điên rồ, với những câu trả lời luôn ẩn giấu ngoài tầm tay. Những câu trả lời chỉ dẫn đến nhiều câu hỏi hơn. Những câu hỏi chỉ dẫn đến sự nhầm lẫn nhiều hơn. Trên hết đây lại là một câu hỏi khác, là điều tôi biết bạn cũng đang thắc mắc.
Chính xác thì người bạn cũ trong nhà Paul là ai? Người mà ông ta nợ một ân huệ, người mà ông ta đang phải chăm sóc. Đó có phải là người bạn thời thơ ấu của tôi, Jack? Thật điên rồ khi nghĩ về điều đó, tôi biết, nhưng hãy nghe tôi nói. Trong những hình ảnh rời rạc của tôi đã nhìn thấy một chiếc xe đạp màu xanh qua mắt của Paul. Chính xác là chiếc xe đạp mà bạn tôi, Jack, đã chạy khi cậu ấy được cho là đã chết. Có phải Paul đã đâm vào cậu ấy nhiều năm trước không? Có phải ông ta tìm thấy Jack gần như hấp hối ở bên đường và đưa cậu ta về nhà không? Có phải Paul đã giữ cho cậu ta sống sót cho đến ngày nay bằng thiết bị y tế và huấn luyện quân sự không? Có phải Jack là người bạn cũ mà Paul nhắc đến không? Có phải cậu ta chính là vị khách đang ngăn chặn kẻ đột nhập của Paul không? Các mốc thời gian có khớp với nhau không? Điều đó là có thể, nhưng thật điên rồ khi nghĩ về nó. Khả năng xảy ra chuyện này là bao nhiêu phần trăm chứ? Paul tình cờ sống đối diện nhà tôi suốt những năm sau đó. Lẽ nào cảnh sát không phát hiện ra? Có lẽ thực thể này đã tham gia vào cuộc đời tôi lâu hơn nhiều so với vài tuần qua. Có lẽ kẻ đột nhập đã sắp xếp mọi thứ ngay từ đầu. Một nhạc trưởng, chỉ huy một bản giao hưởng kỳ lạ và bất hòa, thật vô nghĩa. Giờ nghĩ lại, tôi thấy có một cảm giác quen thuộc mơ hồ về mọi thứ, giống như hiện tượng déjà vu liên tục, như cảm giác mà người ta có được khi đối mặt với cái chết. Bạn sẽ biết điều đó nếu bạn đã từng sống sót sau một vụ tai nạn ô tô nghiêm trọng, hoặc đối mặt với điều gì đó có thể gây tử vong, hoặc nắm tay ai đó khi họ nằm trên giường bệnh. Bạn nhìn thấy một phần của vực thẳm. Cuối cùng bạn nhận ra, có thể là lần đầu tiên, rằng đến một lúc nào đó, bạn sẽ không còn tồn tại nữa. Có lẽ ngay từ đầu, bạn đã chưa bao giờ tồn tại. Theo lời của Max Schumacher trong phim Network, cái chết trở thành một thứ có thể cảm nhận được, với những đặc điểm có thể định hình. Trước tất cả những điều này, tôi chưa bao giờ thực sự sợ chết. Có những lúc tôi thậm chí còn hoan nghênh nó. Nhưng điều đó thật dễ nói khi cái chết đang ở phía xa, bị nhốt sau song sắt. Nhưng khi sự diệt vong của mọi thứ đứng cách bạn chỉ 10 feet, nhìn thẳng vào mắt bạn, thở ra làn khói, nó sẽ rất khác đấy. Điện thoại của tôi bắt đầu rung trong khay đựng cốc, từ từ quay vòng khi màn hình sáng lên. Có ai đó đang gọi tôi. Tôi đỗ xe vào trạm xăng gần đó, Buster's Better Gas. Tôi đã gọi lại cho họ. Bradley hả? Giọng nói ở đầu bên kia nói. Brandon. Brandon, xin chào. Tất nhiên đó là Howie. Sao thế Howie? Không có gì, chỉ là kiểm tra xem anh có ổn không. Lâu rồi không gặp. Tôi ổn, chỉ đang làm vài việc vặt thôi. Tối qua anh không ở nhà. Không. Thì Howie ngập ngừng. Làm sao? Chà, ai đó đã phá nát thứ tác phẩm nghệ thuật của anh rồi. Tác phẩm nghệ thuật á? Tôi đã quên mất lời biện hộ cho cánh cửa bị đóng đinh. Cánh cửa tầng hầm ấy, ông ta nói. Toàn bộ mọi thứ đã biến mất rồi, khung và tất cả. Tôi nói, cố gắng tỏ ra bình tĩnh. Tôi đã trả tiền cho vài người để lấy nó ra đấy. Tôi đã nói dối. Vào giữa đêm á hả? Chắc vậy, nếu họ đến vào lúc đó. Tôi đi ngủ và cánh cửa vẫn ở đó. Khi tôi thức dậy thì cánh cửa đã biến mất. Howie ngờ vực. Tôi đoán là họ đã làm việc trong im lặng. Tôi nói, lời nói dối càng lúc càng trở nên vô lý. Có thể nói, tôi cũng là người khó ngủ. Ông ta cười khúc khích. Dù sao đi nữa, Howie tiếp tục, tôi chỉ gọi để hỏi xem có thể ở lại thêm vài tuần nữa không. Tôi sẽ trả tiền thuê khi có tiền. Howie, đừng lo lắng về chuyện đó, vậy thôi á. Hẹn gặp lại Brandon. Cảm ơn một lần nữa, nó thực sự có ý nghĩa rất lớn để anh bạn. Tôi cúp máy. Tuyệt vời. Bây giờ cửa tầng hầm đã biến mất. Chẳng có cách nào để làm chậm hắn ta lại nữa. Trong lúc hỗn loạn, tôi vẫn chưa nhận ra mình đã vi phạm quy tắc 8. Bạn có thể rời khỏi nhà, nhưng đừng bao giờ ngủ ở nơi khác. Tầm quan trọng của quy tắc này không thể bị xem nhẹ. Nhìn lại, điều đó có lẽ sẽ giải thích cho việc mất cánh cửa tầng hầm và vài chuyện khác sắp xảy ra. Suy nghĩ của tôi quay trở lại với Mitch. Tôi biết cậu ta biết nhiều hơn những gì cậu ta nói ra. Tôi vẫn không tin cậu ta, nhưng tôi tin cậu ta hơn Paul. Tiêu chuẩn đã bị hạ xuống rồi, tôi biết. Tôi rút điện thoại và bấm số của cậu ta. 5 hồi chuông vang lên, truyền thẳng đến hộp thư thoại. Hộp thư đầy. Tôi gọi lại, vẫn vậy. Tôi gọi lại lần nữa. 2 hồi chuông vang lên. Im lặng. Cậu ấy đã ngắt máy. Mitch đã phớt lờ tôi. Đã đến lúc thực hiện kế hoạch B. Vào trong trạm xăng, tôi mua một chiếc điện thoại rẻ tiền và một bao thuốc lá. Chắc chắn là tôi đã bỏ thuốc vài tháng trước, nhưng tôi cần thứ gì đó để xoa dịu thần kinh của mình.
Ngoài ra, tôi sẽ lại bỏ thuốc sau khi hút hết gói này. Đừng đánh giá tôi. Trở lại xe, tôi châm một điếu thuốc và gọi cho Mitch bằng điện thoại mới mua. Cậu ta sẽ không nhận ra số này. Tôi ghét cảm giác như kẻ theo dõi, nhưng tính mạng của tôi thực sự phụ thuộc vào việc này. 3 âm thanh vang lên và Mitch trả lời. Xin chào. Mitch, làm ơn đừng cúp máy. Im lặng rồi sau đó, anh muốn gì? Tôi xin lỗi vì đã nói chuyện với ông già. Tôi dừng lại, cố không nói cụm từ ông già của cậu. Với người hàng xóm, tôi chỉ. Anh muốn gì? Mitch lặp lại, mất kiên nhẫn. Tôi chỉ cần nói chuyện trực tiếp với cậu một lần nữa. Cậu ta thở dài. Tôi đã nói quá nhiều rồi. Chỉ cần tiếp tục tuân thủ các quy tắc, bỏ qua mọi thứ khác. Bỏ qua Paul. Mitch, làm ơn, tôi thực sự đang mất trí. Chỉ cần một lần nói chuyện nữa thôi. Anh đã nói gì với người hàng xóm? Hầu như không gì cả. Tôi chỉ nói. Anh biết gì không? Quên đi. Cậu ta thở dài lần nữa. 321 phố Baker. Gọi tôi khi anh đến. Cậu ta kết thúc cuộc gọi. Mitch sống cách đó khoảng 40 phút ở một thị trấn nhỏ ngoài xa lộ. Một trong những thị trấn nơi đường phố chính chẳng là gì ngoài nghĩa địa của các cửa hàng gia đình trước khi Walmart xuất hiện. Sự cạnh tranh khốc liệt. Tôi dừng lại trước một tòa nhà chung cư cũ kỹ và xám xịt, trông giống như bước ra từ nước Nga thời Xô Viết. Tôi kiểm tra địa chỉ. Đúng nó rồi. Lôi chiếc nạng ra khỏi ghế sau, tôi leo ra khỏi xe và đóng cửa lại. Do tông vào rào chắn bên đường nên xe tôi bị một vết lõm nặng. Tuyệt vời. Tôi kiểm tra lại túi của mình. Điện thoại có, dao bấm có. Bây giờ tôi đã mang theo con dao bấm mạ chrome của mình đi khắp nơi, phòng khi cần thiết. Nội thất trong nhà Mitch trông như từ những năm 70. Thiết kế mở, chia đôi, nửa bếp, nửa phòng khách. Giữa chúng là một quầy bar với những chiếc ghế đầu ọp ẹp. Có điều gì đó quen thuộc một cách kỳ lạ. Déjà vu. Mitch trông khá hơn một chút so với lần cuối tôi gặp cậu ấy, dù trông vẫn mệt mỏi. Chào Mitch, tôi nói. Cố nở một nụ cười khi cởi áo khoác. Im lặng. Mitch đứng cách tôi khoảng 6 feet. Cậu ta sải bước trở lại nhà bếp và bắt đầu cọ rửa bát đĩa trong bồn rửa. Tôi kéo cánh cửa đóng lại sau lưng. Mitch cạo sạch bụi bẩn trên chảo gang, quay lưng về phía tôi. Tôi bước tới rìa bếp và nhìn quanh. Chỗ ở của cậu ta ngăn nắp, giống như phòng khách sạn. Người hàng xóm đã nói gì với anh? Mitch nói, ám chỉ bố của mình. Nhiều. Anh tin ông ấy à? Tôi không biết. Mitch thở dài, ném bát đĩa xuống và tắt vòi nước. Vẫy nước khỏi tay, cậu ta quay lại và dựa lưng vào quầy. Vậy anh muốn gì ở tôi? Cậu ấy nói, khoanh tay lại. Tôi có vài câu hỏi. Từ vai là một cách nói giảm nói tránh lắm rồi. Được rồi. Tôi không biết bắt đầu từ đâu. Đêm qua, tôi suýt đụng phải một con gấu trên đường số 7. Tôi lạng tay lái, đập đầu vào cửa sổ, bất tỉnh một giây và sau đó, anh đột nhập vào tâm trí người khác, nhìn thấy những chuyện trong quá khứ, thậm chí có thể là tương lai. Tôi nhìn cậu ấy, ngạc nhiên. Ý tôi là nhiều hơn thế nhưng... Mitch lắc đầu như muốn nói, tôi đã đoán trước được điều đó. Nó có nghĩa là gì? Tôi nói. Nghe này, những gì mà anh đang làm ngay bây giờ, ở đây, đào bới toàn bộ sự việc này, cố gắng tìm ra sự thật. Nó không lành mạnh đâu. Anh càng bị ám ảnh thì càng trở nên điên loạn hơn. Khi càng trở nên điên loạn, anh sẽ càng dễ bị kiểm soát hơn. Kiểm soát tôi á? Mitch phớt lờ câu hỏi. Đừng mong đợi một linh mục hay thầy đồng nào bước vào và giải thích chuyện gì đang xảy ra. Sẽ không ai xuất hiện và cho anh biết thứ này sinh ra từ một lời nguyền cổ xưa hay một điều nhảm nhí nào. Và cách duy nhất để giết chết nó là hy sinh một đứa con đầu lòng hay cầu nguyện với Chúa. Cậu ta nói mỉa mai. Chuyện này không phải cổ tích. Anh không thể lý luận với thứ không nói lý lẽ. Điều duy nhất anh có thể làm là tiếp tục tuân theo các quy tắc và trì hoãn thêm thời gian từ bây giờ. Và... Cậu ta dừng lại trong im lặng đau buồn. Nếu anh nghĩ rằng chuyện này sẽ kết thúc theo một cách đơn giản, anh sẽ bị tổn thương nặng nề. Làm như tôi bị tổn thương chưa đủ ấy. Mitch nhìn lên trần nhà, cân nhắc kỹ những lời tiếp theo của mình. Có lý do chính đáng mà tôi lại mơ hồ về mọi thứ như vậy. Càng tham gia, càng biết nhiều, càng chia sẻ, càng tìm kiếm câu trả lời. Nó càng len lỏi vào cuộc sống của anh, vào suy nghĩ của anh, giấc mơ của anh, mọi thứ. Mitch xoa cằm, tôi suýt chút nữa đã thoát khỏi nó. Cậu nhìn qua phòng và nhìn chằm chằm vào cánh cửa phía sau tôi. Tôi liếc nhìn qua vai, có một cái gương đủ cao ở trên cánh cửa. Bị áo khoác của tôi che khuất một phần. Sau khi nó cướp đi bố tôi, Mitch tiếp tục.
Tôi gần như bị cuốn vào. Tôi bắt đầu nghiên cứu, điều tra. Đó là khi những ảo tưởng bắt đầu, giống như những gì đã xảy ra với anh trong xe. Kẻ đột nhập trao cho anh những khoảnh khắc ngẫu nhiên nho nhỏ này. Tất cả chúng cảm giác như có thể được kết nối, như chúng nên có một lý do, và có lẽ chúng có, nhưng chỉ vì một thứ gì đó có lý do, không có nghĩa đó là một lý do tốt. Tôi sẽ phải đối mặt với điều gì? Nó đã xảy ra rồi, Mitch nói. Anh đang trở thành tay sai của Tulpa hay bất cứ thứ gì. Điều tồi tệ nhất là anh vẫn cảm thấy mình có thể kiểm soát được, nhưng anh sẽ không như vậy. Chẳng bao lâu nữa, anh sẽ bắt đầu đột nhập vào nhà người khác vào ban đêm, để lại giá treo áo khoác dưới tầng hầm, cố mách những người hàng xóm khác về việc đó. Có thể anh đã làm luôn rồi, và lại bảo hàng xóm đừng lo lắng, bảo họ đi làm. Nói với họ rằng tất cả đều chỉ nằm trong đầu họ, kể cả việc nói với họ rằng cuộc sống của anh đã trở nên tốt đẹp hơn kể từ khi kẻ đột nhập xuất hiện. Có thể họ cũng sẽ như vậy. Làm sao cậu biết được tất cả những điều này? Tôi không biết, tất cả chỉ là lý thuyết. Suy cho cùng thì có ai biết gì về chuyện này đâu. Ai biết thứ này muốn gì? Có lẽ nó muốn tạo ra sự hỗn loạn. Có lẽ nó đang hướng tới một điều gì đó lớn hơn. Tôi không biết, tôi không muốn biết nữa. Tôi đã lãng phí quá nhiều năm để tìm kiếm câu trả lời, tin rằng chìa khóa cho tất cả những điều này luôn ở ngay gần đây, một sự khám phá thỏa mãn mà mọi thứ cuối cùng sẽ có ý nghĩa. Nhưng nó chưa bao giờ đến. Mỗi câu trả lời chỉ tạo ra thêm câu hỏi, thêm sự hoang mang, thêm nhiều nỗi ám ảnh. Paul thực sự đã chết như thế nào? Mitch nghiến răng. Sau đó, cậu ấy chỉ nhìn chằm chằm vào tôi, lắc đầu, đôi mắt tràn đầy đau khổ. Chết tiệt, anh thực sự muốn biết à? Cậu ta nói. Khi tôi còn nhỏ, sau khi mẹ đưa chúng tôi ra ngoài và chuyển đi, vài năm trôi qua, bố bắt đầu ổn định lại cuộc sống của mình, ngừng uống rượu, ngừng để lại những tờ ghi chú rùng rợn trong giày của mọi người, dùng một số loại thuốc phù hợp, vân vân. Thế nên mẹ, sau khi được chị gái tôi động viên, đã gọi cho bố và mời ông ấy đi uống cà phê. Mitch trở nên trầm lặng, ánh mắt di chuyển qua lại trên bức tường phía sau tôi. Cùng đêm đó, sau cuộc gọi điện, bố say xỉn vô lý, lái xe đến những vách đá Bowery, chính điểm dừng lại mà ông ấy và mẹ thường đến ngắm sao. Mitch nhăn mặt. Thế rồi, ông ấy lái xe hết tốc lực về phía rìa vách đá và đâm vào cột rào chắn. Cậu ta lắc đầu. Tin hay không thì tùy anh, ông ta không phải là người đầu tiên thử lái ô tô lao ra khỏi vách đá Bowery. Thành phố đã xây dựng những cột trắng này vài tháng trước. Mitch ấn lưỡi vào một bên má, trầm ngâm. Dù sao thì bố vẫn say khướt, bất tỉnh, úp mặt vào túi khí. Mitch bước ra khỏi quầy, bước tới bàn, kéo ghế ra và ngồi xuống. Khi gas bị rò rỉ và bốc cháy, bố đã bị thiêu sống. Mitch gõ nhẹ đầu ngón tay xuống bàn một vài lần. Cảnh sát nói ông ấy đã bị bất tỉnh, không cảm nhận được gì, nhưng tôi đủ hiểu biết để biết điều đó không đúng. Tôi đã thấy xác chết của ông ấy trong những đoạn hồi tưởng. Miệng mở to. Mitch mở miệng của mình để chỉ. Tôi không phải là chuyên gia, nhưng mọi người thường không la hét hoảng loạn khi họ bất tỉnh. Mitch đập tay xuống bàn và lướt tay qua lại một vài lần. Vậy là chúng tôi thống nhất. Bán nhà của bố. Hôm đó là cuối tuần, chúng tôi chuyển đồ ra ngoài và sau đó... Cậu ấy dừng lại, nhìn thẳng vào tôi. Ông bố xuất hiện, lái một chiếc xe máy mới toanh. Bố cũng đang bối rối. Chúng tôi đang làm gì với đồ của bố vậy, anh hiểu không? Mitch thở dài, ông ấy nói rằng ông đã đi du lịch ra khỏi tiểu bang vài tháng trước, nói rằng ông ấy vừa trở về. Tất nhiên là mẹ phát điên rồi, chết tiệt, tất cả chúng tôi đều phát điên, bố trở về từ cõi chết đấy. Mitch nhìn đi chỗ khác, mắt cậu ấy hơi ngấn nước, cậu ta dậm chân vào sàn gỗ. Báo cáo của bác sĩ pháp y, cảnh sát, tất cả mọi thứ. Giống như chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Mẹ tôi hoảng loạn, la hét ở đồn cảnh sát, nói họ đang cố gắng thao túng tâm lý chúng tôi, họ không làm thế. Nhưng tôi gần như ước gì họ đã làm vậy. Tài liệu chưa bao giờ tồn tại. Ít nhất, không còn nữa. Tiểu bang gần như đã đưa chúng tôi đi vì tâm thần bất ổn nên mẹ tôi ngừng nói về vấn đề đó. Chúng tôi cũng vậy. Kể cho mọi người biết anh tin vào ma quỷ, có thể dẫn đến một cuộc trò chuyện ngượng ngùng. Kể cho mọi người biết bố anh trở về từ cõi chết, có thể dẫn anh đến bệnh viện tâm thần. Cậu ta chế giễu, điều thực sự làm tôi khó chịu, ngoài điều hiển nhiên, là đôi bàn tay của ông ấy. Mitch giơ hai tay lên và xòe các ngón tay ra. 10 ngón tay,
bao gồm cả ngón tay ông ta đã bắn cụt ở tầng hầm. Mitch nhìn tôi lần nữa. Thứ này bẻ cong thực tế lên chúng tôi như một sợi dây chết tiệt, giống như nó đẩy chúng tôi vào một thế giới song song hay gì đó. Mitch lại nhìn đi nơi khác, nhìn chằm chằm vào tủ bếp khi nói bố hoặc bất cứ thứ gì thay thế ông luôn cố gắng kết nối lại với chúng tôi, nhưng chúng tôi không thể. Chúng tôi đã chuyển đến bang khác, cắt đứt mọi quan hệ. Mitch thở dài. Sau đó mọi chuyện tốt hơn một chút. Khoảng cách đã giúp ích rất nhiều, đặc biệt là hồi đó. Cậu ta chìm vào im lặng. Điều gì khiến cậu quay lại? Em gái tôi, Evelyn. Con bé tin rằng kẻ đột nhập đã theo dấu chúng tôi sau khi bố qua đời, sau khi chúng tôi chuyển đi. Con bé nghĩ rằng nó đang cố chiếm hữu con bé, chiếm lấy suy nghĩ của nó. Evelyn cuối cùng đã tự kết liễu đời mình vài năm trước vì nó. Dùng thuốc quá liều, bịt túi nhựa trên đầu. Cậu ấy im bặt, đôi mắt chứa đầy những ký ức đau đớn. Tôi chỉ muốn để tìm cách ngăn chặn chuyện này xảy ra với bất kỳ ai khác. Tôi xin lỗi. Mitch mỉm cười buồn bã và nhún vai một chút. Vì vậy, tôi bắt đầu hỏi thăm xung quanh khu vực của bố. Một cách kín đáo, hỏi xem mọi người có nhìn thấy gì, nghe thấy gì về bố tôi không. Mọi người ở đó đều rất kỳ lạ. Kỳ lạ theo những cách tương tự. Những dấu hiệu như... Mitch dùng mu ngón tay cái xoa trán để chỉ ra. Mọi người quên những từ ngẫu nhiên. Đôi mắt của họ sáng lên một cách ngẫu nhiên và nhìn xung quanh như thể có ai đó đang ở trong đầu họ. Cùng những điều tôi nhận thấy với bố, chỉ là càng trầm trọng hơn. Giống như thứ từ tầng hầm của ông ấy đang lan rộng ra toàn bộ khu vực lân cận, giống như một loại virus. Cậu ấy rời trọng tâm, không thoải mái. Làm sao cậu tìm ra được các quy tắc? Tôi không biết. Ý tôi là không hoàn toàn. Đó chỉ là những điều dường như làm chậm lại quá trình, ít nhất là trong trường hợp của bố tôi. Trước khi chúng tôi rời xa ông, tôi tìm thấy tất cả được viết nguệch ngoạc trên một chiếc khăn ăn. Bố, dù có nhược điểm, ông ấy vẫn thực sự rất thông minh. Ông ấy sẽ thử nghiệm mọi thứ, tìm hiểu chính xác những gì thực thể sẽ phản ứng ra sao, không phản ứng ra sao. Vậy là cậu càng biết nhiều thì nó càng kiểm soát cậu. Có lẽ vậy, đó chỉ là giả thuyết thôi. Và về cơ bản là tôi sẽ phải ôn lằn cho dù tôi có làm gì đi nữa. Mitch bước ra khỏi bàn, sải bước tới bồn rửa bát và nhìn ra ngoài cửa sổ. Cậu ấy thở dài. Nhìn này, Brandon, lẽ ra trước đây tôi nên thành thật hơn với anh, nhưng anh muốn biết sự thật phải không? Chuyện này đã kết thúc ngay từ đầu rồi. Tôi không trả lời. Kể từ khi anh bẻ đôi cái giá treo áo khoác, cậu ấy tiếp tục. Trò chơi đã kết thúc. Tôi chớp mắt, cậu ấy quay lại nhìn tôi qua vai. Tôi không nói với anh điều đó vì không muốn anh hoảng sợ. Anh càng bình tĩnh, càng tỉnh táo thì thứ này càng khó nắm bắt được anh. Kiểm soát tôi. Bây giờ anh đang trở thành một phần của nó, giống như bố tôi, giống như những người hàng xóm. Và tôi không thể làm gì để ngăn chặn nó. Mitch lắc đầu và nhìn ra ngoài cửa sổ. Anh nên đi, cậu nói, đặt tay lên mặt bàn. Nhưng tôi vẫn chưa. Đi, cậu ta gắt lên, giọng vang lên với âm lượng đáng kinh ngạc. Tôi lắc đầu, chống nạng đi ra phía cửa, mặc áo khoác và vòng tay quanh tay nắm cửa. Cảm ơn vì đã giúp đỡ, tôi nói, giọng đầy mỉa mai. Tôi vặn nắm cửa nhưng nó đã bị khóa. Kỳ quặc, tôi đã mở khóa và thử lại. Vẫn bị kẹt. Gần như có ai đó đang ấn mạnh vào nó từ phía bên kia. Mitch, tôi nói, không phản hồi. Tôi nhìn vào tấm gương trên cửa. Phía sau tôi, Mitch đang quay mặt lại, đứng giữa bếp. Tư thế thẳng đứng, đưa tay che mặt, giống như đang chơi trò chơi giấu mặt. Mitch, tôi nói và nhìn lại qua vai. Đột nhiên, căn phòng trở nên tối đen, nhưng đèn không tắt. Mọi thứ mờ đi thành cơn ác mộng quay chậm. Tay trái của Mitch giơ thẳng lên trời, như thể đang bị kéo từ phía trên, rồi tới tay phải. Hai tay giơ thẳng lên trời. Bây giờ đang kiễng chân lên. Tôi mở to mắt kinh hãi nhìn. Bất động. Đột nhiên, cánh tay cậu ta vung sang hai bên, giống như một chiếc áo khoác thẳng vô hình quấn quanh người. Cậu ta đứng đó, bất động. Sau đó cậu ta ho sặc sủa, cúi người xuống và loạng choạng đi về phía bồn rửa, vừa xoa trán. Cậu không sao chứ? Tôi nói, bước vài bước thận trọng về phía trước. Cậu ấy đưa tay ra sau, ra hiệu cho tôi tránh xa. Tôi làm theo. Nhưng những cơn ho và khò khè tuyệt vọng của cậu ta chỉ ngày càng trở nên tồi tệ hơn. Cậu ấy có bị nghẹn không? Cậu ta đấm mạnh vào ngực cho đến khi thứ gì đó bay ra khỏi miệng và rơi xuống bồn nước bẩn. Tôi ổn. Cậu ấy thở hổn hển. Tôi ổn. Tôi liếc nhìn về phía cửa.
Mitch vẫn quay lưng về phía tôi, nhúng tay vào nước xà phòng, đang tìm kiếm bất cứ thứ gì đã thoát ra khỏi cổ họng. Cậu ta sững người và lông mày nhướng lên. Cậu ta chậm rãi nhấc một vật gì đó lên khỏi mặt nước. Đó là một vật thể có kích thước bằng một cây son, nhưng tôi không thể biết nó là gì từ khoảng cách này. Cái quái gì vậy? Mitch thì thầm. Tay cậu ấy đột nhiên vung sang hai bên lần nữa. Vật đó bay xuống sàn, trượt ngang qua bếp và dừng lại trước mặt tôi. Đó là một ngón tay bị cắt rời. Cái đéo gì nữa vậy trời? Mitch loạng choạng lùi lại khỏi bồn rửa, bước nhanh 7 bước. Cậu ta lại đứng thẳng người lên, cố gắng nói, nhưng chỉ có những tiếng khò khè thoát ra, như thể cậu đang bị ngạt thở. Tôi bước lùi ra cửa, đảo mắt quanh phòng để tìm một lối thoát khác. Không có ban công, dù sao thì trên này cũng quá cao. Cái quái gì vậy? Mitch hét lên, cái quái gì? Giọng cậu ta cắt ngang thành một mớ hỗn độn. Cổ họng cậu sưng lên như có thứ gì đó đẩy từ trong ra ngoài. Đầu ngửa ra sau buộc cậu ấy phải nhìn thẳng lên trần nhà. Và rồi, thứ gì đó trồi ra từ miệng cậu ấy. Một số thứ gì đó, dài và quằn quại như những con sâu, những ngón tay mọc thêm khớp trượt ra khỏi miệng và quấn quanh mặt cậu. Đôi bàn tay gầy gò, to lớn một cách bất thường, vặn vẹo vào nhau khi chúng luồn lách ra khỏi miệng cậu ta, giống như một con nhện cấu vào mặt cậu ta. Làn da màu lợn tái nhợt, đầy sẹo với vết bỏng. Cũng chính đôi bàn tay đó mà tôi đã nhìn thấy quấn quanh giá treo áo trong những đêm trước. Buộc miệng của Mitch ngày càng rộng hơn cho đến khi khóe môi cậu bắt đầu rách. Những tiếng kêu đau đớn, nghẹn ngào. Quá đủ rồi. Tôi quay người và tông vào cửa, dùng toàn bộ trọng lượng của mình để đâm vào nó hết lần này đến lần khác. Trong lúc đó, cảnh tượng kinh hoàng phía sau tôi phản chiếu trên gương cửa, bị che khuất bởi bóng tối. Một thứ gì đó gần như không nhìn thấy được, cao lớn và giống bào thai, đang bị ép buộc phải trèo ra khỏi cơ thể Mitch. Máu và ruột trần trụi nhớp nháp, đầy phần da còn sót lại của Mitch xuống, giống như ai đó đang bước ra khỏi bộ đồ bơi quá khổ. Kinh tởm, khủng khiếp. Cuối cùng, cánh cửa bật mở. Tôi loạng choạng ngã ra hành lang và đâm sầm vào bức tường đối diện. Một trong những chiếc nạng của tôi rơi trở lại căn hộ của Mitch. Tạm biệt cái nạng luôn. Tôi chạy như điên ra khỏi đó. Nhưng hành lang giờ đây đã khác, kéo dài vô tận ở cả hai hướng, trở nên ngày càng tối tăm hơn. Tôi không có thời gian để nghĩ về điều đó. Tôi cứ tiếp tục tiến về phía trước, khập khiễng đi xuống lối đi ngày càng hẹp. Phía sau tôi, tiếng bước chân loạng choạng ngày càng gần hơn. Brandon, đợi đã. Một giọng nức nở, yếu ớt kêu lên. Brandon, làm ơn, quay lại. Còn lâu. Đó là lúc tôi nhận ra sự gia tăng về chiều dài của hành lang, một phần chỉ là ảo ảnh. Càng tiến xa hành lang, càng hẹp lại. Tôi tiếp tục tiến về phía trước. Trần nhà ngày càng thấp cọ vào đầu tôi, buộc tôi phải cúi xuống. Tôi phải chống tay và bò bằng đầu gối. Bò qua hành lang căn hộ ngày càng thu nhỏ khi những bức tường và bất cứ thứ gì đang đuổi theo tôi tiến lại gần hơn. Mùi tóc cháy và mùi xăng ngày càng nồng nặc. Bóng tối. Không khí thay đổi từ khô ráo, mát mẻ, chuyển sang ẩm ướt và tối tăm. Tôi không quan tâm. Tôi cứ bỏ lê từng bước một về phía trước. Lưng tôi cọ vào trần nhà bẩn thỉu không thể giải thích được khi tôi bò về phía trước. Ánh sáng đột nhiên xuất hiện, cách đó chưa đầy 20 feet. Một căn phòng. Kiệt sức, tôi bò nhanh hơn. Âm thanh hơi thở tuyệt vọng của chính tôi dội vào những bức tường xung quanh. Gần lắm rồi. Cuối cùng tôi chui tọt vào căn phòng và quay người lại. Đường hầm trống rỗng. Theo những gì tôi thấy, thứ đang đuổi theo tôi đã biến mất. Bây giờ tôi đã không còn nặng. Tôi kéo mình đến một bức tường gần đó, tựa vào đó và thở dốc. Đôi mắt luôn dán chặt vào đường hầm tối tăm, chỉ để đề phòng. Sau vài phút lấy lại hơi thở và bình tĩnh lại, tôi nhìn xung quanh. Sàn nhà đất, tường gỗ, đường hầm không thể tin được này đã dẫn tôi vào góc sau của một tầng hầm. Nhưng không phải là bất kỳ căn hầm nào, tầng hầm của Paul.